có những cái tư duy tốt hơn. Và một tràng tay lớn chúng ta chào đón ngài Bobby Kim. Okay, let's wait for my translator. So I arrived Ho Chi Minh about what? 2 hours ago. Tôi nghĩ rằng là tôi hạ cánh xuống Hồ Chí Minh khoảng 2 tiếng đồng hồ, cách đây khoảng 2 tiếng đồng hồ. Everyone, I remember that Ho Chi Minh is a very hot city. Và theo cái trí nhớ của tôi thì Hồ Chí Minh là một cái thành phố mà rất là nóng. But when I arrived today, came outside, actually was very cool. Thế tuy nhiên khi mà tôi bước chân ra khỏi máy bay và ra khỏi sân bay thì tôi lại thấy rằng là thời tiết rất là mát. Because I don't know if you heard, Korea, I think is the hottest city in the world right now. Và tôi không biết là các anh chị có nghe thấy không, nhưng mà hiện tại thì Hàn Quốc đang là thành phố mà nóng nhất trên thế giới bây giờ. So I was talking to my wife. I told my wife, "Wow, Ho Chi Minh is very cool." She said, "No, Ho Chi Minh should be hotter than Korea." Và tôi nói với lại vợ tôi gọi vợ tôi nói rằng là Hồ Chí Minh bây giờ thời tiết đang mát lắm. Vợ tôi bảo không phải đâu, chắc là nhầm thế nào chứ Hồ Chí Minh thường là sẽ nóng hơn cả Hàn Quốc. But I said, "No, Ho Chi Minh is cooler, and I'm glad I'm here in Ho Chi Minh, not in Korea." Và tôi còn nói với vợ tôi rằng không, Hồ Chí Minh thời tiết đang rất là mát và tôi rất là vui là tôi được có mặt ở Hồ Chí Minh ngày hôm nay chứ không phải là đang ở Hàn Quốc. So I want to welcome all of you for this special training. Và tôi muốn đặc biệt chào đón tất cả các anh chị đến với cái chương trình đào tạo đặc biệt này. It's a great opportunity to learn about some of the great products that Unicity offers. Và đây là một cái cơ hội để các anh chị có thể tìm hiểu và học thêm về những sản phẩm đặc biệt của Unicity. So we have this great product, and we do training and make it available for you to do the business, or for you to take and also to do your business, right? Và các anh chị biết rằng là ở Unicity thì chúng tôi có những cái sản phẩm vô cùng tuyệt vời và chúng tôi thường xuyên có những cái chương trình đào tạo để các anh chị hiểu về sản phẩm, sử dụng sản phẩm và đồng thời sử dụng những cái kiến thức đó trong cái công việc kinh doanh của mình. We show the videos of biosite C+, biosite F, link complete. Did you see that? Các anh chị nhìn thấy đúng không ạ? Chúng ta có những cái video về BioSlide Slim, rồi là C, rồi là LC đúng không ạ? Các anh chị được xem không ạ? Who's taking our products every day? Ai trong khán phòng này là những người dùng sản phẩm của chúng ta hàng ngày? Cho tôi thấy cánh tay đi. Oh wow, you sure? Các anh chị có chắc không ạ? One product? Một sản phẩm thôi ạ? Two products? 2 sản phẩm ạ? 3 products? 3. Good. I'm glad that you're all taking these great products. Và tôi rất vui là các anh chị dùng tất cả những cái sản phẩm tuyệt vời này. And I know you continue to take this product, and you also share with your family members and your loved ones as well. Và tôi cũng mong muốn rằng là không chỉ các anh chị sử dụng sản phẩm mà các anh chị sẽ còn chia sẻ nó với lại gia đình, bạn bè và những người mà các anh chị yêu thương nữa. So all of you take our products every day. Vậy thì theo như tôi vừa hiểu thì tất cả các anh chị đều dùng sản phẩm của chúng ta hàng ngày. How many of you have a goal to become a diamond with Unicity? Bao nhiêu người trong khán phòng này có mục tiêu trở thành diamond với Unicity ạ? Okay, about 80% of you have a goal to become a diamond. Vậy thì tôi có thể nhìn thấy rằng khoảng 80% các anh chị You really mục tiêu want trở thành diamond. So you take our product because you believe in our product, correct? Vậy thì các anh chị sử dụng sản phẩm vì các anh chị tin vào sản phẩm đúng không ạ? Yes. No. Chắc không? Chắc không? And because you believe in our product, you are doing our business to help other people and also to become a diamond. Is that correct? Và cũng bởi vì các anh chị tin sản phẩm, cho nên các anh chị gì ạ? Tham gia vào cái công việc kinh doanh này với một cái mục tiêu là giúp cho sức khỏe của mọi người, có đúng không ạ? Yes. Well, you have the right reason to do the business. Và chúng ta phải có một cái lý do rất là đúng đắn để làm cái công việc kinh doanh này. Do you know
Our newest, well, it's not newest, well, it's still new. The latest Royal Crown Diamond in the world. Do you know who that is? Các anh chị có biết cái người cái cô gọi là Royal Crown Diamond mới nhất của Unicity không ạ? Gần đây nhất ạ? She's even taller than Miss Mine. She's about this tall. Cô ấy thì có khi còn thấp hơn cả chị Lan nữa không? Her name is Young Lee. Và tên của cô ấy là Young Lee. So she calls me about 3 days ago, like 1:30 in the morning. Cách đây khoảng 3 ngày thì cô ấy gọi tôi vào lúc khoảng 1:30 sáng. I said, it's 1:30 in the morning, hang up, call me tomorrow. Và tôi nói với cô ấy rằng là bây giờ là 1:30 sáng rồi, thôi cúp máy đi rồi ngày mai gọi lại cho tôi. 1:30 in the morning, most people sleep, right? Thường là 1:30 sáng lúc đấy thì mọi người ngủ đúng không ạ? And then next day, she calls me up at 6:30 in the morning. Và buổi sáng hôm sau 6:30 cô lại gọi lại tôi. And asked me all these questions about how to do business and what she needs to do to recruit more people. Và cô ấy hỏi tôi rằng cái cách làm thế nào để có thể phát triển công việc kinh doanh, rồi là làm thế nào để tuyển dụng thêm được nhiều người. Royal Crown Diamond. Và các anh chị tưởng tượng không ạ? Royal Crown Diamond. Royal Crown Diamond Unicity, I know they make a lot of money. Và tôi là một cái người mà tôi biết rằng là mỗi một Royal Crown Diamond ở Unicity họ kiếm được nhiều tiền như thế nào. Royal Crown Diamond does not need any more money, I know. Tôi biết chắc rằng là những người Royal Crown Diamond họ không cần thêm tiền nữa. Tôi biết chắc cái điều đó. Product and how she can recruit people with this product, all these questions, like she was just signed up with Unicity today. Và các anh chị có thể tưởng tượng là một người như cô ấy mà cô ấy gọi cho tôi vào lúc nửa đêm và rạng sáng chỉ để hỏi những cái câu hỏi về Bios 7, những cái sản phẩm mới của công ty, rồi cái cách tuyển dụng người, cách làm kinh doanh như thế nào. Những cái câu hỏi của cô ấy khiến cho tôi cảm giác rằng là cô chỉ giống như là một cái người vừa mới ký hợp đồng với chúng ta thôi vậy. I say, Young Lee, you're Royal Crown Diamond. You probably don't have to recruit anybody. Why are you doing this? Và tôi có nói với cô là Young Lee, cô bây giờ đã là Royal Crown Diamond rồi, có lẽ không cần phải tuyển dụng thêm nữa, không cần phải làm gì nữa. Tại sao vẫn cứ phải miệt mài làm việc như thế này? You Royal Crown Diamond, why are you even working even harder than you ever did before? Và tôi cũng có hỏi là tại sao lên đến Royal Crown Diamond rồi mà lại còn, tôi có cảm giác rằng là cô lại còn làm việc chăm hơn cả những cái thời buổi ban đầu, cái thời ban đầu nữa. You know what she says? Và các bạn có biết rằng là cô ấy nói gì không ạ? She says, because now I found my why. Và cô ấy có trả lời tôi rằng là bởi vì cho đến tận bây giờ tôi mới hiểu được cái why, cái lý do tại sao mà tôi làm cái công việc này. W-H-Y, why. Và cái gì ạ? Cái lý do ạ, cái why là tại sao ạ? Why she's doing Unicity, why she has to recruit more people, why she has to talk to more people, she found her why. Và cô ấy, tại sao cô ấy lại phải tuyển dụng thêm nhiều người, tại sao cô lại phải chia sẻ thêm với nhiều người, tại sao cô lại phải nói chuyện thêm. Và từ những các cái đó thì cô ấy hiểu được lý do tại sao mà cô ấy bắt đầu với cái công việc kinh doanh, cô làm cái công việc kinh doanh này. She says until now it was all about me moving up the rank, me recruiting more people, me making more money. Và cô ấy nói rằng đến bây giờ thì nó không phải là tôi nữa, không phải là tôi đạt danh hiệu mới, hay là tôi tuyển dụng thêm nhiều người, hay là tôi có thêm tiền nữa. She says, but now it's not about me. It's why I need to do this. Và cô ấy nói rằng cho đến bây giờ cô nhận ra nó không còn là về bản thân cô ấy nữa, mà nó là về lý do tại sao cô cần phải làm cái công việc kinh doanh này. And she said, I finally found my why. Và cô ấy nói lại một lần nữa với tôi rằng là cuối cùng thì tôi hiểu được cái lý do của mình. I am so excited about my why. I cannot even sleep. I cannot even go to bed. I'm so excited. I want to go out and talk to more people, work even harder because I know my why. Và cô ấy nói rằng là bởi vì tôi biết được cái lý do của mình,
cho nên là tôi cảm thấy mình quá nhiều hưng phấn, tôi không thể ngủ được, lúc nào tôi cũng muốn đi ra ngoài kia nói chuyện với nhiều người, chia sẻ với nhiều người và gì ạ, tuyển dụng nhiều người hơn nữa. Do you, if you want to, you told me you want to become a diamond. Do you know why you want to become a diamond? Vậy thì với các bạn, khi các bạn nói với tôi rằng các bạn muốn trở thành diamond, vậy các bạn đã biết lý do tại sao mình muốn trở thành diamond chưa? Do you know why you have to become a diamond? Và các bạn biết lý do tại sao các bạn phải trở thành diamond chưa? If you don't know your why, Và nếu như các bạn chưa biết cái lý do của mình it's not the right reason. thì có nghĩa rằng là nó chưa phải là một cái lý do đúng nào đó. Before you set your goal to become one of the 10,000 diamonds, you have to find your why. Và trước khi các bạn đặt cái mục tiêu trở thành một trong 10.000 diamond của Unicity, các bạn phải tìm ra được cái lý do chính đáng nhất của mình để làm cái công việc kinh doanh này. Every day you wake up, if you know your why, when you wake up in the morning, you should be so excited to go out and face the world and do the work. Và nếu như các bạn tìm ra được cái lý do chính đáng nhất của mình để làm cái công việc kinh doanh này, mỗi một ngày tỉnh giấc dậy, các bạn sẽ cảm thấy mình tràn đầy năng lượng, đi ra ngoài chia sẻ, đối mặt với cả thế giới để làm những cái việc mà các bạn cần phải làm. When you know your why, whatever people tell you, all this negative, all this nonsense stuff, they're attacking you, it does not matter because you know your why. Và khi các bạn đã tìm ra được cái lý do chính đáng của mình rồi, thì cho dù mọi người có nói gì, nói tiêu cực hay là nói gì và họ có nói gì về các bạn đi chăng nữa, thì nó cũng sẽ không gây ảnh hưởng đến các bạn, bởi các bạn đã hiểu được cái lý do mình làm cái công việc này. I know my why. Tôi cũng biết cái why của tôi, cái lý do của tôi. Not only I take products every day, even though sometimes I don't know what it does, but I take the products every day. Và ví dụ như tôi dùng BioSlide hàng ngày. Có đôi khi thì tôi cũng chưa hiểu hết được rằng là nó có tác dụng gì, nhưng mà tôi vẫn dùng nó hàng ngày. Not only I feel great and I have a confidence that I'm gonna be more healthy. Và không chỉ như thế mà tôi còn cảm thấy rằng là gì ạ? Mình tự tin rằng là mình dùng sản phẩm và mình trở nên là khỏe mạnh hơn. Because I know my why, I tell people about our products. Bởi vì là tôi biết cái lý do của mình, cho nên lúc nào tôi cũng chia sẻ với mọi người về cái sản phẩm của chúng ta. Because I know my why, no matter where it is, no matter how tired I am, if people want to hear about Unicity, I'm there. Bởi vì là tôi biết cái lý do của mình, cho nên là cho dù ở đâu bất kỳ thời gian nào, chỉ cần có người muốn biết về Unicity thì tôi sẽ có mặt. Your why should push you harder to do the harder things. Và cái lý do của các bạn, cái why của các bạn phải là một cái thứ gì đó để thúc đẩy các bạn làm việc miệt mài hơn, chăm chỉ hơn và làm những cái việc gọi là nặng nhọc hơn. We have a very special guest today. Ngày hôm nay thì chúng ta có một vị khách mời vô cùng đặc biệt. You don't get to see him very often. Các bạn sẽ không có nhiều cơ hội để được gặp ông ấy đâu, thường xuyên đâu. He's a very, very special person. Và ông ấy là một cái người vô cùng đặc biệt. He knows his why. Ông ấy cũng biết cái lý do, cái why của mình. He, more than anybody that I know, knows exactly his why. Và tôi nghĩ rằng là hơn bất kỳ một cái người nào tôi đã từng biết thì ông ấy là cái người hiểu cái why của mình nhiều nhất. See, you see that picture right there? Các anh chị có nhìn thấy cái bức hình ở trên này không ạ? That's before he found his why. Đấy là trước khi mà ông ấy hiểu được cái why của mình. After he found his why, he's about half of that picture now because he knows his why. Và sau khi mà ông ấy đã tìm ra được cái why của mình ấy, bây giờ các bạn gặp nữa bằng một nửa cái hình này thôi, vì sao? Bởi vì ông ấy đã tìm ra được cái why của mình đó là gì. He's gonna teach you today about the great products that we offer in Unicity. Và ngày hôm nay thì các bạn sẽ được nghe từ ông ấy về những cái sản phẩm vô cùng tuyệt vời mà chúng tôi có tại Unicity. Not only see and listen, but open your heart when he talks to you today. Và không chỉ là gì ạ? Hãy lắng nghe
mà hãy mở rộng cả trái tim của các bạn ra nữa để nghe những cái điều ông ấy chia sẻ. Take it to your heart, please. Hãy gì ạ? Đón nhận nó bằng trái tim của các bạn. And after his training, I hope if you have not, you find your why with Unicity. Và tôi cũng hy vọng rằng sau cái buổi đào tạo của ông ấy thì các bạn, ai đó nếu chưa có, các bạn sẽ tìm ra được cái why của mình ở tại Unicity này. Can we do that? Chúng ta làm điều đó được không ạ? Will you try to find your why? So when you make a commitment to become one of the 10,000 diamonds, that why will make you work harder than anybody else. Can you do that? Và khi mà các bạn đã tìm ra được, nhận diện được cái why của mình rồi, liệu cái why đấy, cái lý do đó có thúc đẩy các bạn để làm việc chăm chỉ hơn không? Các bạn có làm được điều đó không ạ? Yes. Okay, so let's introduce. I want to introduce someone who will give you more confidence about finding your why. Và tôi sẽ giới thiệu với các bạn mời một cái vị khách rất đặc biệt, người sẽ giúp các bạn có thêm cái sự tự tin để đón nhận cái why để tìm ra được cái why của mình. You already know him very well. Các bạn đã biết ông ấy rất là rõ rồi. You love him very much. Và tôi cũng nghĩ rằng các bạn yêu ông ấy rất là nhiều. He's here today because he has his why and he wants to share his why with all of you. Và cái lý do ông có mặt ở đây là bởi vì ông đã tìm ra được cái why của mình và ông ấy muốn chia sẻ nó với tất cả các bạn. Okay, so let's give big Ho Chi Minh welcome to Dr. Dan Gubler. Và hãy đứng lên dành những tràng vỗ tay thật nồng nhiệt để chào đón Chief Science Officer Unicity, Dr. Dan Gubler. Hello, my dear friends. Xin chào tất cả những người bạn thân yêu của tôi ạ. You all look fantastic. Tất cả các bạn ngày hôm nay trông tuyệt vời quá. I love coming to this market and seeing your beautiful faces. Và các bạn có biết không ạ, tôi lúc nào cũng đến cái thị trường này và mong muốn được nhìn những cái gương mặt vô cùng xinh đẹp. I love looking into your eyes Và tôi rất yêu thích cái việc nhìn vào ánh mắt của các bạn. because it reminds me of what we do. Bởi vì nó khiến cho tôi, nó nhắc nhở tôi về những cái điều mà chúng ta đang làm. We change lives. Đó là gì ạ? Chúng ta thay đổi những cuộc đời. And we do that through offering the best products on the planet. Và chúng ta làm cái việc thay đổi đó bằng cách đưa cho các bạn những cái sản phẩm tuyệt vời nhất trên thế giới này. And we give everyone a unique opportunity to share these products. Are you ready to talk some science? Vậy thì các bạn ngày hôm nay đã sẵn sàng để cùng nghe chia sẻ về khoa học chưa ạ? Awesome. Vâng, tuyệt vời ạ. As Bobby mentioned, Mr. Bobby Kim, Và giống như là ông Bobby Kim vừa mới chia sẻ ạ, we hope that you will come away from this training today chúng tôi mong rằng là sau khi các bạn rời khỏi cái buổi đào tạo này, better understanding your purpose, but also understanding the power of our products. thì các bạn không chỉ là tìm ra được cái mục đích của mình, mà các bạn còn có thể hiểu nhiều hơn nữa về nền khoa học của chúng ta. So when you leave today, you'll have some better tools in your tool belt to share our products, to Vậy talk thì about them. sau khi các bạn rời khỏi cái khán phòng này ngày hôm nay, tôi mong muốn các bạn sẽ có một cái công cụ hữu hiệu hơn, mạnh mẽ hơn để chia sẻ và gì ạ? Và mở rộng cái công việc kinh doanh của mình. Okay, if I can get this to work. Am I pushing? Okay. Okay, sorry about that. So here at Unicity, we are all about giving you power. Và ở Unicity thì chúng tôi luôn nói về một cái từ, đó là sức mạnh. Power to change your lives and power to change the world. Và một cái sức mạnh
để thay đổi cuộc sống của các bạn, thay đổi cả cái thế giới này nữa. That's why we say unicity equals science equals power. Và đó là lý do tại sao mà ở Unicity chúng tôi nói rằng là Unicity tương đương với khoa học và tương đương với sức mạnh. We are a science-based company. Because of that, you have unique power. Và với một công ty như chúng ta thì chúng ta có những nền tảng khoa học để đảm bảo rằng các bạn có sức mạnh. That, my friends, is one of the biggest differences from our company to other companies out there. Và thưa các bạn, đó có lẽ là một trong những cái sự khác biệt lớn mạnh nhất mà chúng ta khác biệt với tất cả những công ty khác ở ngoài kia. The power of our science and the power of our products. Và cái nền tảng sức mạnh khoa học của chúng ta nó chính là nền tảng sức mạnh của sản phẩm. That power comes from what we call blue ocean innovation. Và cái sức mạnh đó nó đến từ một cái mà chúng ta gọi đó là gì ạ? Cải tiến đại dương xanh. Because the heartbeat of Unicity is innovation, innovation, innovation. Bởi vì các bạn có biết không ạ? Cái nhịp đập của Unicity lúc nào cũng là sáng tạo, sáng tạo và sáng tạo. If you really want to change the world and be different from everybody else, và nếu như các bạn thực sự muốn thay đổi thế giới và muốn đứng khác biệt với tất cả những ai đó ở ngoài kia, những công ty khác ở ngoài kia, then you have to be different. thì chúng ta phải khác biệt, đúng không ạ? It's funny though, a lot of companies are not that much different from each other. Và các bạn cũng thấy ở ngoài kia có rất nhiều công ty mà họ không khác nhau nhiều lắm. Their products are all similar. They're all the same ingredients. Và cái sản phẩm của họ thì gì ạ? Gần như là giống nhau với cái công dụng rồi là cái thành phần gần như là giống nhau. If you have the same type of products as everybody else, does that make you different? Và nếu như các bạn mà chia sẻ một cái sản phẩm như vậy đối với mọi người thì các bạn có trở nên khác biệt không? No, you're the same. Không, đúng ạ. Các bạn sẽ trở nên giống như họ. Here at Unicity, we're different. Và ở Unicity chúng ta thực sự khác biệt. Because of our innovation. Và nó là nhờ vào cái sự sáng tạo, sự cải tiến của chúng ta. We sail the scientific seas, looking for those new areas of science. Và chúng ta gì ạ? Gieo những các cái hạt giống khoa học ở khắp tất cả mọi nơi, và chúng ta từ những cái hạt giống đó để tìm ra những cái cải tiến khoa học lớn mạnh nhất cho sản phẩm của mình. Areas of science that haven't been discovered before. Và chúng ta tìm những các cái nền tảng khoa học mà thậm chí trước đó chưa từng được khai phá. Areas like gene expression. Và các bạn biết một cái công nghệ mới, đó là công nghệ gì ạ? Gen, đúng không ạ? The microbiome. Rồi là công nghệ microbiome, đúng không ạ? Yerba mate. Rồi là yerba mate, matcha, and many other discoveries. Rất nhiều những các cái sự khám phá khác nữa. And when we find these discoveries, we lock them up and we save them for you. Và khi mà chúng tôi tìm ra được những các cái sự khám phá đó, chúng tôi khóa nó lại và gì ạ? Biến nó thành một cái độc nhất vô nhị và đưa cho các bạn. So when you're part of the Unicity family, you have something in your anywhere else. Và khi các bạn là thành viên của đại gia đình Unicity chúng ta, thì theo một cái cách nào đó các bạn có những cái thứ ở trong tay mà bên ngoài kia không ai có được ngoài các bạn. That's the Unicity science difference. Và đó là lý do tại sao nền tảng khoa học của Unicity thực sự khác biệt. We push the scientific limits. Và ở Unicity thì chúng tôi cũng đẩy mạnh những cái cải tiến khoa học. We have over 80 different projects or products in development at any given time. Và lúc nào thì ở công ty chúng tôi cũng có khoảng 80 cái dự án khác nhau để nghiên cứu những cái sản phẩm mới mà các bạn có khi còn chưa tưởng tượng ra được. 80 ạ. That's a big number. Đó là một cái con số vô cùng lớn. And every year we launch at least 15 products. Và các bạn thấy rằng cứ mỗi một năm thì chúng ta lại gì ạ? Cho ra mắt là khoảng 15 sản phẩm mới, đúng không ạ? And we do the bleeding edge. Và tại sao chúng ta có thể làm được cái điều đó? Bởi vì cái nền tảng khoa học của chúng ta luôn luôn gì ạ? Cố gắng để thúc đẩy và vượt tất cả những các cái giới hạn. Because we know if we can do that, we can give you power. Bởi vì chúng tôi biết chắc rằng nếu như
đội ngũ khoa học chúng tôi có thể làm được điều đó thì chúng tôi có thể đưa cho các bạn được sức mạnh. So we explore. Vậy thì chúng tôi cũng tìm tòi khám phá nữa. We talk to traditional medicine healers from all around the world. Rồi chúng tôi cũng chia sẻ, chúng tôi cũng nói chuyện với rất nhiều những các cái gọi là những người mà làm cái y học cổ truyền ở khắp nơi trên thế giới. We talk with traditional medicine people here in Vietnam. Chúng tôi cũng đã nói chuyện với những các cái bác sĩ y học cổ truyền ở tại Việt Nam các bạn nữa. And in Indonesia, like this gentleman. Rồi là cả Indonesia, giống như là cái hình ảnh các bạn nhìn thấy trên này. And we travel all around the world looking for new discoveries for you. Và chúng tôi cũng đi khắp nơi trên thế giới để tìm ra những cái khám phá mới với cái mục tiêu là dành nó cho các bạn. We travel to remote places on earth. Và chúng tôi cũng đi đến cả những các cái vùng vô cùng hẻo lánh trên cái trái đất này. From snow-capped mountains, từ những các cái vùng đỉnh núi tuyết, to mosquito-infested rainforests, rồi đến cả những các cái vùng rừng nhiệt đới mà vô cùng nhiều muỗi, to dry hot deserts, rồi cả những các cái sa mạc mà vô cùng nóng. Looking for plants, rồi chúng tôi đi như thế để tìm ra những các cái loại cây cỏ tự nhiên, unlocking their secrets, và khám phá ra những các cái gọi là bí mật nằm trong cái cây cỏ đó, discovering their bioactive compounds, rồi là khám phá ra những các cái hoạt chất sinh học nằm trong cái cây cỏ đó, and putting them in innovative, unique, patented formulas for you. Và từ đó đưa nó vào những các cái công thức cải tiến, đăng ký bảo hộ độc quyền, sau đó trao nó cho các bạn. That's how we're different. Và đó là lý do tại sao chúng ta khác biệt. I touched on this briefly, but patents give you power. Và lúc nãy thì tôi đã chia sẻ rằng cái bảo hộ độc quyền nó tương đương với sức mạnh như thế nào. We hold over 20 patents on our products. Chúng ta có khoảng 20 cái bảo hộ độc quyền khác nhau trên sản phẩm của mình. And a patent means that no one else in the world can use your technology that's in your product. Và các bạn có biết cái khái niệm của cái việc bảo hộ độc quyền đó là gì không ạ? Đó là không có ai trên thế giới này ngoài các bạn có thể có được cái công thức của cái sản phẩm đó. Most nutraceutical companies don't hold patents on their product. Và hầu hết những cái công ty cùng cái ngành nghề của chúng ta là kinh doanh về thực phẩm chức năng, họ không có những các cái bảo hộ độc quyền như vậy. And maybe that's one reason why a lot of the formulas of other nutritional supplement companies look pretty much the same. Và tôi nghĩ rằng đó có thể cũng là cái lý do mà tại sao tất cả những cái công ty kinh doanh về thực phẩm chức năng hay là kinh doanh về dinh dưỡng ngoài kia họ gần như là giống nhau. Not at Unicity. Và khác với Unicity. Different, unique, innovative formulas. Và ở Unicity thì chúng ta có gì ạ? Cái sự khác biệt, độc đáo và gì ạ? Luôn luôn cải tiến. Integration. Và ở đây chúng ta cũng nói về cái sự hòa nhập. When you find that unique plant, khi mà chúng ta tìm thấy một cái loại cây đặc biệt nào đó, cây gọi là vô cùng độc đáo nào đó, and you discover it, rồi chúng ta khám phá, there's no one selling it because you discovered it. và gì ạ? Sẽ không có ai bán cái loại cây cỏ đấy cả. Bởi vì sao? Bởi vì chúng ta là người tự khám phá, tìm tòi ra nó mà. There's no suppliers, there's no distributors, there's no middlemen. Nó không có gì ạ? Không có nhà cung cấp, không có cái trang trại, không có cái gì cả. So you need to develop your own supply chain. Vậy thì các bạn lại phải tự mình gọi là phát triển ra cái chuỗi cung cấp của chính mình. And that's what we do. We develop our own supply chain and plants like the yerba mate plant used in Unimate. Đó là một trong những cái điều mà Unicity chúng ta đang làm. Chúng ta gì ạ? Tự phát triển ra cái chuỗi cung cấp gọi là thành phần sản phẩm của mình. Và chúng ta đang làm như vậy với lại yerba mate. It's the same with our unique matcha. Và nó cũng tương tự với cái sản phẩm matcha vô cùng độc đáo của chúng ta. We grow it ourselves and it's integrated into our supply chain because of the unique technology there. Và chúng ta gì ạ? Tự trồng lấy cái loại cây của mình. Bởi vì sao? Bởi vì đó là cái nơi mà chúng ta có thể đảm bảo rằng nó theo một cái quy trình của chúng ta mong muốn.
Unicity science also equals validation. Và cái khoa học của Unicity nó cũng tương đương với cái việc là được công nhận. Anybody can say they're the best. Ai cũng có thể đứng lên và tự vỗ ngực nói rằng là mình là tốt nhất. No one will really say, well, our products aren't that good. Và sẽ không có một công ty nào đứng lên và nói rằng là sản phẩm của chúng tôi không thực sự tốt. Everybody says their products are great. Và tất cả mọi người thì đều nói rằng sản phẩm của họ là tuyệt vời. And anybody can say that. Và gì ạ? Các bạn biết rằng ai cũng có thể nói như thế được. It's one thing to say that, Và liệu đó có phải là cái thứ mà chỉ cần nói là được không ạ? but it is a completely different thing to have more products listed in the physician's desk reference than any other company. Và cái điều để chứng minh cho cái sự công nhận đó, đó là làm thế nào để có nhiều nhất sản phẩm được liệt kê trong cái cuốn PDA mà tức là làm thế nào để xác minh được, để chứng nhận được rằng là mình có nhiều sản phẩm được liệt kê trong PDA nhất, thì đó là một cái sự chứng minh cho cái việc sản phẩm của chúng ta là tốt nhất. 17 products in the PDR. Đó là gì ạ? Những các cái sản phẩm mà được liệt kê được nằm ở trong PDA. Twice as many as any other nutraceutical company. Và những cái sản phẩm mà chúng ta được liệt kê trong PDA nó nhiều gấp đôi so với rất nhiều những cái công ty khác ở ngoài kia. And more on the way. Và sẽ còn nhiều nữa sẽ được thêm vào ạ. Now, we run clinical studies on our products all around the world. Và ở công ty thì chúng ta cũng gì ạ? Có những cái kiểm nghiệm lâm sàng về sản phẩm ở khắp nơi trên thế giới. Because I hear a lot of, as I travel around the world, I hear a lot of people say this. Bởi vì sao khi mà tôi đi khắp nơi trên thế giới để giảng ấy, thì tôi nghe mọi người nói như thế này ạ. They say, well, your products work on Americans, but we're from Argentina, and our bodies are different. Họ nói rằng là cái sản phẩm của các ông thì có thể là có tác dụng với người Mỹ, nhưng mà chúng tôi ở người Argentina thì có thể khác bởi vì bụng dạ của chúng tôi khác. Or yeah, works on Germans, but we're from India and we're different. Rồi là có người lại nói rằng là cái sản phẩm của các ông thì có thể như là có tác dụng với người Đức, thế nhưng mà chúng tôi là người Ấn Độ, chúng tôi khác cho nên có thể không có tác dụng. Or it might work on Koreans, but we're from the beautiful, amazing country of Vietnam. Rồi là có thể cái sản phẩm của các ông có tác dụng ở Hàn Quốc, nhưng mà chưa chắc là có tác dụng với người Việt Nam trong cái đất nước xinh đẹp giống như Việt Nam của chúng tôi. And it is a beautiful country, beautiful people. Và tôi phải nói lại một lần nữa rằng đây là một cái đất nước vô cùng xinh đẹp với những con người vô cùng xinh đẹp ạ. But we run clinical studies all around the world to show that it doesn't matter where you're from, who you are, as long as your species is Homo sapien, the products work. Và chúng tôi làm cái kiểm nghiệm lâm sàng ở khắp nơi trên thế giới để chứng minh một điều rằng là cho dù các bạn là ai sống ở sử dụng sản phẩm của chúng tôi và sản phẩm đều có tác dụng với các bạn. The science in our products doesn't care where you're from. Cái nền tảng khoa học của sản phẩm chúng ta thì không có quan tâm đến cái việc là các bạn đến từ đâu. Doesn't care about what color your skin is. Họ cũng nó cũng không quan tâm đến cái việc là da của các bạn màu gì. When we go down to the genetic level, the DNA, we're the same. Bởi vì sao ạ? Bởi vì khi mà đi sâu vào đến cái hệ gen của con người ở bên trong thì chúng ta giống như nhau. So our products work on everyone. Vậy thì cái sản phẩm của chúng ta nó có tác dụng với tất cả mọi người. So what type of company is Unicity? Vậy thì chúng ta nói rằng là Unicity là một công ty như thế nào? Different. Good. Chị này nói rằng là khác biệt, rất tốt ạ. How are we different? Chúng ta khác biệt như thế nào? Science company. Good. Thì chúng ta là một công ty có nền tảng khoa học tốt. Science of what? Nền tảng khoa học của cái gì ạ? Genome-ceutical. Yes. We're a genome-ceutical company. Chúng ta là một cái công ty mà dựa trên nền tảng công nghệ gen. Genome-ceutical. We develop products that help to turn on
the genes, the chemical switches in the body. Cái nền tảng công nghệ gen nó có nghĩa là gì ạ? Là chúng ta sản xuất ra những cái sản phẩm mà nó có thể tác động đến hệ gen của chúng ta để bật những các cái công tắc gen trong cái cơ thể của chúng ta lên. Now, when you say genomceutical, they'll probably be like, huh? Khi mà chúng ta nói rằng là sản phẩm dựa trên nền tảng công nghệ gen, có thể rất nhiều người sẽ không hiểu, đúng không ạ? And that's good. Và cái điều đó tốt thôi ạ. Because when they go, huh? Bởi vì khi mà họ không hiểu ấy, You know what that means? thì điều đó có nghĩa là gì ạ? That means we're different, right? Nó có nghĩa rằng chúng ta khác biệt, phải không ạ? They've never heard it before. Rằng là họ chưa từng được nghe về nó trước đây. And so you say, okay, let me sit down with you and explain to you how this works. Lúc đó là lúc mà các bạn sẽ nói với họ rằng là ok, ngồi xuống đây, tôi sẽ giải thích cho các bạn cái điều này nó có nghĩa là gì. That's the opportunity. Và đó tương đương với cơ hội, phải không ạ? And that comes because of the power and unique nature of our science. Và cái điều đó đến từ những các cái nền tảng khoa học vô cùng mạnh mẽ và độc đáo của chúng ta. So we are a genomceutical company. Vậy thì chúng ta là một công ty dựa trên nền tảng công nghệ, có những sản phẩm dựa trên nền tảng công nghệ gen. And we use this technology to support human metabolic health. Và chúng ta dùng những cái công nghệ này để hỗ trợ cho sức khỏe chuyển hóa của con người. So, Unicity equals genomceutical company. Vậy thì Unicity là một công ty có những sản phẩm dựa trên nền tảng công nghệ gen. But Unicity also equals metabolic health company. Và Unicity cũng còn tương đương với một cái điều, đó là một công ty hỗ trợ chăm sóc sức khỏe chuyển hóa của con người. And when you tell someone Unicity is a human metabolic health company, và khi mà các bạn nói với mọi người rằng là Unicity là một công ty về chăm sóc sức khỏe chuyển hóa của con người, you'll probably get another, có thể các bạn lại cũng nhận được một cái gọi là câu hỏi hoặc cái thái độ kinh ngạc gì đó từ họ. But that's good. Và điều đó cũng tốt ạ. Because again, they've never heard it before. Bởi vì sao ạ? Một lần nữa họ chưa từng nghe về những cái điều đó. So we make it simple. Vậy thì chúng ta làm cho nó trở nên đơn giản thôi. We just say metabolism refers to all of the chemical reactions the body does every single second. Và chúng ta chỉ giải thích nó bằng một cái thứ rất đơn giản, rằng là hệ chuyển hóa của con người đó là tất cả những cái phản ứng hóa học xảy ra trong cơ thể của con người mỗi một giây, mỗi một phút. Millions of reactions. Nó có hàng triệu những các cái sự tương tác. Brain health. Về gì ạ? Sức khỏe về não bộ này. Heart health. Sức khỏe tim mạch này. Bone health. Rồi sức khỏe gì tiêu hóa này. Joint health. Rồi sức khỏe gì ạ? Xương khớp. Liver health. Sức khỏe gan. Gut health. Rồi là gì ạ? Sức khỏe của gọi là cái hệ tiêu hóa ở bên trong của chúng ta. Glucose control. Rồi là glucose, đúng không ạ? And many, many others. Rất nhiều những các cái tương tác như vậy. This is the metabolism of the body. Và tất cả những các cái thứ đó được gọi là hệ chuyển hóa của con người. And so, as a human metabolic health company, vậy thì với tư cách là một công ty chăm sóc sức khỏe chuyển hóa của con người, we design amazing products to support metabolic health from a variety of different angles. thì chúng ta sản xuất ra những cái sản phẩm khác nhau để hỗ trợ cho từng những các cái chức năng khác nhau của cái hệ chuyển hóa của con người. Does that make sense? Cái điều đó có ý nghĩa gì không ạ? Do you think you could talk to someone about that? Các bạn nghĩ rằng các bạn có thể chia sẻ với ai đó đơn giản như vậy không ạ? Because if we do, we can unleash power to change lives. Bởi vì nếu như chúng ta có thể giải thích được những cái điều đó, thì chúng ta đang nắm trong tay một cái sức mạnh để thay đổi sức khỏe, thay đổi cuộc sống của họ. Now we've talked before, metabolism is like a fine-tuned automobile where all the systems of the car are working together to make it a performance machine. Và lúc nãy thì chúng ta nói đơn giản về hệ chuyển hóa rồi. Các bạn hãy tưởng tượng rằng là nó giống như một cái cỗ máy của một cái siêu xe vậy. Tất cả mọi bộ phận, tất cả mọi thứ phải gì ạ?
làm việc một cách đúng để phối hợp cho cái xe đó nó có thể chạy được. Thì chúng ta tưởng tượng cái hệ chuyển hóa nó như thế. Sorry. Likewise, our bodies are amazing molecular machines. Và giống như tôi đã nói, cái cơ thể của chúng ta nó giống như là một gì ạ? Một cái chiếc siêu xe vậy. But just like a car that isn't cared for properly, Và thì nó cũng giống như một cái xe nó gì ạ? Nó cần phải được chăm sóc một cách kỹ càng. our molecular machine can become broken down. Rồi cái hệ chuyển hóa của chúng ta cũng có thể trở nên gì ạ? Bị phá hủy, bị gãy vỡ, đúng không ạ? So what can destroy metabolic health? Vậy thì những cái nhân tố nào là những cái nhân tố phá hủy cái hệ chuyển hóa của chúng ta? Poor diet, Đầu tiên đấy là gì ạ? lack of Ăn sleep, uống một cách không khoa học, rồi là gì ạ? Thiếu ngủ, lack of exercise, rồi lười tập thể dục, anxiety, rồi là gì ạ? Stress. Stress, antibiotic use, rồi là gì ạ? Dùng quá nhiều những các cái gọi là thuốc tây, impure drinking water, rồi là các bạn uống những các cái loại nước mà không tinh khiết, soil depletion. rồi là gì ạ? Gọi là ô nhiễm đất đai. These factors and others damage the metabolism. Và đây là những các cái nhân tố mà làm cho phá hủy cái sức khỏe chuyển hóa của con người chúng ta. And it creates a gap. Và nó tạo ra một cái khoảng cách, A gap between where our health currently is và một cái khoảng cách giữa cái nơi mà sức khỏe của chúng ta đang ở and where we can and must be if we want to live với the một fullness of life. với một cái nơi mà sức khỏe của chúng ta đáng lý phải đạt được đến cái chỗ đó để có thể sống một cái cuộc đời khỏe mạnh. So how do we bridge that gap? Vậy thì chúng ta sẽ nối cái cầu nối đấy như thế nào? Giữa hai cái khoảng cách đấy như thế nào? Well, point number one, we need to eat healthy. Và cái điểm đầu tiên đấy là chúng ta phải gì ạ? Ăn uống một cách lành mạnh. Good food is medicine. Và thức ăn tốt thì đã là thuốc rồi. We need to eat high protein, Chúng ta phải ăn cái gì ạ? Những cái chất mà có nhiều protein, high fiber, rồi là nhiều chất xơ, high healthy fat, rồi nhiều cái gọi là cái chất béo một cách lành mạnh. and a low sugar diet. Và gì ạ? Và phải có một low sugar. Và gì ạ? Ít đường. So we eat to be lean. Và chúng ta phải gọi là ăn một cách lean, tức là ăn sạch đấy ạ. What about exercise? Thế còn về tập thể dục thì sao ạ? We eat to be lean, we exercise to be healthy. Chúng ta ăn một cách lành mạnh để trở nên gì ạ? Khỏe. Thế nhưng chúng ta ăn một cách lành mạnh để chúng ta gầy, nhưng chúng ta phải tập thể dục để chúng ta trở nên khỏe. Exercise turns on gene expression. Và các bạn phải biết rằng là cái việc vận động tập thể dục ấy nó giúp để bật những các cái liên kết gen trong cơ thể của chúng ta lên. What's the best exercise to do? Vậy thì cái hình thức tập thể dục nào là tốt nhất? Running? Một vài người nói là chạy, Gym? vài người nói là đi phòng gym, Cardio. Cardio? cardio, Yoga? yoga, Tai chi? Không đẹp quá. hay là gì ạ? Tập thái cực quyền. The best exercise Cái loại hình tập thể dục tốt nhất is the one đó là cái that thứ you will actually do mà các bạn thực tế sẽ tập on a regular basis. trong cuộc sống hàng ngày. That's the best exercise. Đấy là cái loại hình tập thể dục tốt nhất, đúng không ạ? Các bạn hiểu ở đây không ạ? I explain to them. Có nghĩa là anh ấy nói rằng là các bạn nói rằng là chạy bộ tốt này, tập cái này cái kia đều tốt, nhưng cái thứ tập thể dục tốt nhất là cái thứ mà các bạn thực sự tập, chứ không phải là có cái gì tốt nhất cả. Hiểu? Does that make sense? Rồi các bạn hiểu không ạ? Okay, so we eat a good diet. And we exercise. Vậy thì chúng ta ăn kiêng, sau đấy thì chúng ta tập thể dục. But even then, there is still a gap. Thế nhưng kể cả như vậy rồi thì vẫn còn một cái cầu nối. Even then, it's hard to get to the very top. Và kể cả như thế rồi nó cũng vẫn rất là khó khăn để gì ạ? Đạt đến cái mức mà chúng ta mong muốn. Because these lifestyle factors still are a problem.
Bởi vì sao? Bởi vì những cái nhân tố tác động cho cuộc sống, nó tác động của chúng ta, nó vẫn là những cái trở ngại. And factors outside of our control, like pollution and genetics and others. Và những các cái nhân tố đó là những cái thứ mà chúng ta không thể nào kiểm soát được, giống như là gì ạ? Giống như là ô nhiễm, giống như là độc tố ở bên ngoài, phải không ạ? So how do we bridge this last gap? Vậy thì làm thế nào để gọi là nối được cái mảnh ghép cuối cùng giữa hai cái khoảng cách đấy? How? Làm thế nào ạ? Unicity products. Vâng, chính là Unicity product ạ, sản phẩm của Unicity ạ. Unicity science-based products fills the gap. Vậy thì những cái sản phẩm dựa trên nền tảng khoa học của Unicity sẽ giúp gắn nốt cái mảnh ghép cuối cùng của cái khoảng cách đấy. So the three pillars of health in review. Vậy thì có ba cái gọi là cái điều cốt yếu nhất để chúng ta có thể sống khỏe mạnh. Number one, Thứ nhất là gì nutrition. ạ? Là gì ạ? Là dinh dưỡng. Number two, Thứ hai là gì ạ? exercise. Tập thể dục. And number three, Thứ ba là gì ạ? Unicity supplements. Đó là sản phẩm dinh dưỡng của Unicity. Products like Unimate. Những cái sản phẩm giống như là Unimate chẳng hạn. Unimate is a proprietary yerba mate extract. Và cái sản phẩm Unimate nó là một cái loại dựa trên nguồn gốc của cái cây yerba mate. You mix it with water, 8 to 10 ounces of water, and you drink. Và các bạn chỉ cần đơn giản là gì ạ? Cho nó vào trong nước rồi là gì? Lắc nó lên rồi uống thôi. If you want to support human metabolic health, Và nếu như các bạn muốn hỗ trợ cho cái hệ chuyển hóa của con người, one of the best places to start is at the brain. thì một trong những cái nơi để bắt đầu, để đánh vào đầu tiên ấy, nó sẽ là bộ não. The brain is a command center of the body and sends signals to all the other parts of the body. Và các bạn biết rằng não bộ nó có thể gọi là trung tâm chỉ huy của toàn bộ cơ thể, đúng không ạ? Nó gửi những các cái tín hiệu đi khắp nơi trong cơ thể của chúng ta. So that's a good place to start. Vậy thì đó là cái nơi đầu tiên mà chúng ta phải đánh vào. Lifestyle factors, like I mentioned, can cause gene expression, these switches in the brain, to become sticky or broken. Và các bạn thấy rằng lúc nãy giống như tôi đã nói, có rất là nhiều những cái nhân tố mà nó tác động, nó khiến cho những các cái gene, cái liên kết gen ở trong cơ thể, trong não bộ của chúng ta nó bị gì ạ? Bị tắc này, hoặc là gì ạ? Nó không được gọi là hoạt động một cách đúng. And when these switches are broken, Vậy thì khi mà những các cái công tắc như thế nó bị vỡ, nó bị phá hủy, what can happen? thì cái chuyện gì sẽ xảy ra? Low energy, Là gì ạ? Mất năng lượng. lack of cognition, focus, concentration, Rồi là gì ạ? Mất cái sự tập trung, mất cái sự tỉnh táo, đúng không ạ? bad mood, Rồi là khiến chúng ta ở trong trạng thái rất là tệ. and many other factors in metabolism like blood work. Và rất nhiều những các cái trạng thái khác của cái hệ chuyển hóa của chúng ta cũng bị ảnh hưởng. So it'd be great if there was a product that could fix those switches that are stuck and allow them to start working again. Và sẽ có nếu như có một cái sản phẩm vô cùng tuyệt vời mà khi chúng ta sử dụng vào, nó giống như cái việc là gì ạ? Nó bật tất cả những các cái công tắc mà bị tắc ở trong cơ thể, trong cái não của chúng ta lên để gì ạ? Mọi thứ nó trở lại một cái nhịp độ bình thường. That's genome-pseudocial science. Và đó là cái nền tảng của công nghệ gen. And that's what Unimate does. Và đó là cái cách mà Unimate nó có tác dụng. It supports brain health. Và nó gì ạ? Hỗ trợ cho cái sức khỏe của não bộ. To support a healthy mood. Rồi là hỗ trợ cho một cái trạng thái khỏe mạnh. Endurance and stamina. Rồi là gì ạ? Cái gọi là cái nhận thức nữa, cái hệ nhận thức của chúng ta nữa. And overall health. Rồi là một sức khỏe của chúng ta một cách tổng quát. Our Unimate extract is unique. Và cái quá trình mà chúng ta chiết xuất cái Unimate này nó rất là độc đáo ạ. You won't find anybody else in the world using this material. Và các bạn sẽ không nhìn thấy có bất kỳ một cái công ty nào trên thế giới mà sử dụng cái công nghệ này. Why? Tại sao ạ? We're different, yes, but why? Why doesn't anybody else Bởi use vì this? chúng ta khác biệt, nhưng tại sao chúng ta lại khác biệt ạ? Huh? Science?
Bởi vì chúng ta có nền tảng khoa học. Patents. Bởi vì sao ạ? Bởi vì bảo hộ độc quyền. We hold patents on this material. Chúng ta bảo hộ độc quyền tất cả những các cái nguyên liệu này của chúng ta. So even though people want to use it, they can't. Và kể cả khi mọi người nhìn thấy các bạn làm cái điều đó nhưng họ cũng không thể làm được. And there's been a time or two where we find out that people are violating our patent. Và đâu đó trong quá khứ thì chúng ta cũng đã nhìn thấy rất nhiều những cái công ty mà họ xâm phạm vào cái bảo hộ độc quyền của chúng ta. And you know what we do when they do that? Và các bạn có biết rằng là nếu họ làm như thế thì chúng ta sẽ làm gì không ạ? We say, oh, that's okay, no problem. Chúng ta bảo là ok, không vấn đề gì cả. No, we send our lawyers out. Không ạ, chúng ta sẽ ngay lập tức gửi luật sư của chúng ta đến nói chuyện với họ. The lawyers go into attack mode and shut them down. Và luật sư của chúng ta sẽ ngay lập tức đến nói chuyện với họ, sau đấy là gì ạ? Khiến cho họ phải gì ạ? Đóng cái công việc kinh doanh đó lại. Isn't that mean? Điều đó có nghĩa là gì ạ? Oh, you're so mean. Điều đó có nghĩa là chúng ta keo kiệt quá ạ. No, we're not mean. Không ạ, chúng ta không keo kiệt. We just want to make sure that all of you beautiful people have power. Chúng ta chỉ muốn đảm bảo một cái điều chắc chắn rằng tất cả những con người xinh đẹp tuyệt vời của công ty chúng ta là người duy nhất có cái sức mạnh đó. So we have our Unicity Research Institute in Argentina where we get this material. Và ở đây thì chúng ta biết rằng là chúng ta có một cái viện nghiên cứu mate ở tại Argentina. And we do an extraction where we pull out these genome-ceutical ingredients from the yerba mate plant. Và cái cách mà chúng ta làm đó là chúng ta chiết xuất những các cái thành phần mà có liên quan đến cái gọi là chức năng hỗ trợ cho gen từ trong cái cây yerba mate. And one class of these genome-ceutical ingredients are called chlorogenic acids. Và một trong những các cái gọi là hoạt chất sinh học đó nó gọi là acid chlorogenic. And with our technology, Unicity has over 375 times more chlorogenic acids than standard yerba mate. Và với cái công nghệ của chúng ta thì chúng ta có thể khiến cho một cái thành phần mà pate của chúng ta nó có gấp 375 lần cái chlorogenic acid trong cái yerba mate thông thường. 60 times more chlorogenic acids than coffee. Và lớn hơn gấp 60 lần trong một cốc cà phê. 100 times more chlorogenic acids than tea. Và lớn hơn gấp 100 lần của chlorogenic acid trong trà xanh. So think about that. Vậy thì hãy nghĩ về những cái điều đó ạ. You would have to drink 60 cups. Các bạn sẽ không phải uống 60 cốc of the best coffee in the world. Của cái loại cà phê tuyệt vời nhất trên thế giới. 60 cups. Các bạn hãy tưởng tượng ạ, 60 ly cà phê chất lượng tuyệt vời nhất trên thế giới. To get the same amount of chlorogenic acids as in one serving. Để có thể đạt được cái lượng chlorogenic acid trong cùng một cái gói Unicity chúng ta có. Unicity listed in the physician's desk reference. Và Unicity đã được liệt kê ở trong PDA. Unicity is a proud member of our genome-ceutical family of products. Và Unicity nó là một trong những thành viên danh dự trong đại gia đình những sản phẩm liên quan đến hệ gen của con người. And it makes sure the chemical switches or the genes in the brain are working properly. Và nó giúp cho nó đảm bảo một cái điều rằng là những các cái liên kết gen ở trong não bộ của con người chúng ta được phối hợp với nhau và làm việc một cách hoàn hảo. We've ran many clinical studies on Unicity. Và chúng ta cũng đã có rất nhiều những kiểm nghiệm lâm sàng dựa trên cái sản phẩm Unicity này. One study we ran was called the Oxford Happiness Study. Và một trong những các cái thử nghiệm mà chúng ta thử đó chính là đo chỉ số hạnh phúc của cái trường thực hiện bởi trường đại học Oxford. Because when we first started having people try this product 5 years ago, bởi vì khi mà chúng ta bắt đầu nghiên cứu cái sản phẩm này ấy, thì cách đây 5 năm chúng ta đã có những người bắt đầu sử dụng sản phẩm rồi, thử nghiệm đấy ạ.
They said this product makes me feel happy. Và họ nói với chúng tôi rằng là cái sản phẩm này khi họ dùng vào thì họ cảm thấy happy hơn rất là nhiều. We said, okay, well that makes sense because when you're supporting gene expression in the brain, your mood, your perception is going to be better. Và lúc đó thì chúng tôi nghĩ rằng là cái điều đấy chắc cũng có lý thôi, bởi vì khi mà nó hỗ trợ cho cái sức khỏe của não bộ thì có nghĩa là gì ạ? Những các cái liên kết gen ở trong não bộ nó cải thiện về gì ạ? Nhận thức, nó cải thiện về tâm trạng của chúng ta. And we wanted to prove that this was the case. Và một trong những cái thứ đó là gì ạ? Được một cái trường hợp để được chứng minh ạ. Because here at Unicity we are a hardcore science company. Bởi vì sao ạ? Bởi vì tại sao chúng ta phải chứng minh? Bởi vì ở Unicity chúng ta là một cái công ty mà dựa trên nền tảng khoa học một cách vô cùng mạnh mẽ. So we gathered a group of people and we had them take this Oxford Happiness Questionnaire. Và chúng ta thì và cuối cùng thì kết của cái việc đó là chúng ta cho một nhóm người sử dụng cái sản phẩm của chúng ta và trả lời những cái câu hỏi liên quan đến chỉ số hạnh phúc của cái trường Đại học Oxford. So they took this questionnaire before. Rồi là họ gì ạ? Họ bắt đầu lấy những cái bảng câu hỏi. Then they took one Unicity. Rồi là gì ạ? Tức là họ trả lời cái bảng câu hỏi đó trước. Sau đấy thì họ sử dụng một cái Unicity. Then they took questionnaire again. Và họ lại làm lại những các cái trắc nghiệm, những cái câu hỏi về chỉ số hạnh phúc. And we compared scores. Rồi chúng ta bắt đầu gì ạ? So sánh cái điểm. And we found that happiness increased 20%. Và chúng ta phát hiện ra rằng cái chỉ số đánh giá hạnh phúc sau khi dùng sản phẩm nó tăng lên 20%. Immediate 20% increase after taking Unicity. Nó có nghĩa là gì ạ? Sau khi sử dụng Unicity thì cái chỉ số hạnh phúc tăng lên 20%. Wow! Tuyệt vời không ạ? We ran another clinical study in beautiful Switzerland. Và chúng ta cũng gọi là có một cái thử nghiệm lâm sàng nữa ở cái đất nước rất là tuyệt vời, đấy là Thụy Sĩ ạ. And we found a group of Unicity people. Ở đó thì chúng ta cũng có một đội nhóm những người tham gia vào Unicity. These people were already taking BioSlife E. Những cái người này là những người mà sử dụng sản phẩm BioSlife E, BioSlife Slim, BioSlife Slim, BioSlife C, BioSlife C, Chlorophyll. And we said, that's great. Keep taking these products. Và chúng tôi nói với họ rằng là đấy là những sản phẩm rất tuyệt vời, hãy cứ sử dụng những cái sản phẩm đó. But nhưng take Unicity once a day as well. Sử dụng thêm Unicity mỗi ngày một lần nữa. Unicity products, same. Cái cùng là sản phẩm của Unicity phải không ạ? Nutrition, we kept it the same between all people. Rồi là cái dinh dưỡng, tất cả mọi người chúng tôi cũng giữ giống như là lúc trước họ dùng. We made sure everybody exercised. Chúng tôi đảm bảo rằng tất cả mọi người đều tập thể dục. And we took blood work before and after 30 days. Và chúng tôi gì ạ? Blood work. Blood test. Yeah. Before and after 30 days. Và sau đó thì chúng tôi gì ạ? Thử máu, tức là lấy máu của họ đem đi xét nghiệm 30 ngày, xét nghiệm trước, sau đấy sau 30 ngày sử dụng theo cái quy trình mà thêm mate nữa thì lại làm xét nghiệm làm máu lại một lần nữa. The results? Và cái kết quả blood glucose levels. Đó là các bạn nhìn thấy rằng là blood glucose tức là gì ạ? Đường huyết ạ. Fasting blood glucose down 4.5%. Thì được hạ xuống 4,5%. HbA1c levels down 3%. Chỉ số HbA1c thì hạ xuống 3%. Blood lipid data. Rồi đây ạ, rất là nhiều những các cái dữ liệu khác nữa. Total cholesterol down about 13%. Và cái tổng cholesterol giảm xuống khoảng gần 13%. Triglycerides down 11%. Rồi triglyceride các bạn nhìn thấy rằng hạ xuống 11,2%. LDL cholesterol down about 5.5%. Rồi là gì ạ? LDL cholesterol hạ xuống khoảng tầm 5% đúng không ạ? And 5,5%. HDL, good cholesterol, about the same or even a little higher. Và các bạn nhìn thấy là HDL tức là cholesterol, tức là cái loại cholesterol tốt ấy ạ, thì nó gì ạ? Gần như là giữ nguyên mà thậm chí là tăng lên 1,2%.
blood pressure Và đây là huyết áp ạ. went down about 4.5%. Và các bạn nhìn thấy là huyết áp tăng khoảng gần 4,5%. Heart rate, resting heart rate went down. Rồi là gì ạ? Cái gọi là tức là cái nhịp đập của tim ấy ạ, cái nhịp đập khỏe của tim ấy ạ, nó cũng gì ạ? Xin lỗi là gọi là Resting heart rate. Like how many beats per minute? Okay. When I'm sitting there 50 per minute, 60 per minute. Lower resting heart rate means you're healthy. Ok. Tức là ở đây thì Mai Lan phải hỏi lại anh một chút, tức là cái nhịp đập tim của chúng ta ấy thì nó có một cái mức độ ổn định nào đó, và nếu như cái tim của chúng ta đập gọi là ở cái nhịp ổn định chậm hơn thì có nghĩa rằng sức khỏe tim mạch của chúng ta tốt hơn. Và khi sử dụng Unicity thì nó thấy rằng là cái nhịp tim nó giảm xuống 4,5%. We found body weight measurements went down. Hip, waist, chest all went down after 30 days. Rồi chúng ta cũng có cái chỉ số của toàn bộ, chỉ số đo lường của toàn bộ cơ thể cũng cũng giảm từ vòng vòng ngực, vòng tay, vòng gọi là vòng bắp tay, rồi vòng hông, vòng eo ấy ạ, đều giảm ạ. And weight? Và cân nặng thì sao ạ? On average, people lost 3 kilos in 30 days. Và bình quân thì mỗi một người giảm 3 cân trong suốt sau 30 ngày ạ. Weight loss is also giảm cân ạ, tức là cũng có cả tác dụng giảm cân nữa. So this product is amazing in its properties of power. Vậy thì cái sản phẩm này là một cái sản phẩm vô cùng tuyệt vời và nó đã có có cái sức mạnh rồi phải không ạ? We're running other studies showing that Unicity can increase the antioxidant properties of the body. Và chưa dừng ở đó, chúng ta lại tiếp tục có những cái kiểm nghiệm lâm sàng để chứng minh rằng cái Unicity nó có cái tác dụng là chống lão hóa đối với cơ thể của chúng ta nữa. Unicity helps protect the brain and the heart and our muscles. Và Unicity được chứng minh rằng là nó bảo vệ não bộ của chúng ta, tim của chúng ta và cơ của chúng ta nữa. We also have found the Unicity increases what is called the fourth macro, ketones. Và chúng ta cũng chứng minh, có cái kiểm nghiệm lâm sàng để chứng minh ra một điều rằng là Unicity nó hỗ trợ cho 4 cái nhân tố mà ở đó chúng ta gọi rằng là một cái từ chuyên môn gọi là ketone ạ. Who here has heard of ketones or the keto diet? Ở đây có ai biết cái khái niệm của ketone hoặc là cái gọi là cái cơ chế hoạt động của ketone không ạ? Okay, a few people. It's very popular in some countries. Cái khái niệm này nó khá là phổ biến ở một vài quốc gia khác. Ketones are one of the best fuels for the heart and the brain. Và ketone ấy, nó là một trong những các cái gọi là nhiên liệu tốt nhất cho tim và cho não. And we ran studies showing that Unicity increases ketone levels by 70%. Và chúng ta có cái kiểm nghiệm lâm sàng để chứng minh rằng Unicity nó giúp để thúc đẩy cái ketone tăng lên đến 17%. And we found in people that we tested, exercise, people can lift more weights, they can run faster, they can jump higher with Unicity than without. Và chúng ta cũng có những cái kiểm nghiệm lâm sàng và thử nghiệm trên những các cái vận động viên để chứng minh được rằng là sau khi sử dụng cái Unicity thì người ta có thể sức bền để chạy được xa hơn, nhảy cao hơn, hoặc là nâng tạ được nặng hơn so với khi người ta không sử dụng Unicity. So it doesn't matter whether you're an elite athlete. Vậy thì nó không có cái quan trọng gì cái việc rằng là mình là một cái người vận động viên gầy, hay là a student, hay là mình là một sinh viên, a stay-at-home mom with the important job of raising those children, hay là mình là một cái người mẹ tuyệt vời ở nhà mà cái công việc quan trọng nhất của mình là chăm sóc con cái, or you're in the office, hay là chúng ta làm việc trong văn phòng, or you're doing all of it. hay là chúng ta là cái người mà làm tất cả những cái việc đó. Unicity is one of the most important products you should take Thì for metabolic health. Unicity là một trong những sản phẩm quan trọng nhất mà chúng ta cần phải sử dụng để có một cái hệ chuyển hóa khỏe mạnh. Make sense? Có ý nghĩa gì với các bạn không ạ?
All right. Unicity is the Make Life Better product. Vậy thì Unicity có thể được coi là một sản phẩm gọi là Make Life Better, làm cho cuộc sống của chúng ta tốt hơn. Okay, let's talk about poor diet. Vậy thì chúng ta hãy nói một chút về chế độ dinh dưỡng nghèo nàn. Poor diet destroys metabolism. Chúng ta biết rằng chế độ dinh dưỡng nghèo nàn nó phá hủy cái hệ chuyển hóa của chúng ta. Why is our diet so bad? Tại sao mà cái gọi là cái chế độ dinh dưỡng của chúng ta nó lại tệ đến thế ạ? Well, one of the biggest reasons is a modern processed diet is very, very high in sugar. Bởi vì sao ạ? Bởi vì là chúng ta thấy rằng một trong những cái lý do đó là những các cái loại đồ ăn chế biến sẵn ở ngoài kia thì hầu như là gì ạ? Có chứa rất nhiều đường. And when you eat something that's high in sugar, your blood glucose levels spike. Và khi mà chúng ta ăn những các cái loại đồ ăn mà có chứa nhiều đường thì đơn giản ngay lập tức là cái đường huyết của chúng ta gì ạ? Nó tăng lên. And when glucose levels are high, a hormone called insulin also rises and becomes high. Và khi mà chúng ta ăn những các cái đồ ăn nhiều đường như vậy và glucose của chúng ta là gì tăng lên thì một cái hormone khác của cơ thể là insulin nó cũng chỉ tương đương nó tăng theo. And when insulin is high, the body cannot burn fat. Và khi mà insulin nó cao ấy thì cơ thể không thể nào đốt được chất béo. The body cannot produce ketones. Và cơ thể không thể nào sản sinh ra được ketone. And your metabolism starts to break down. Và lúc đó là lúc mà hệ chuyển hóa của chúng ta bắt đầu bị phá hủy. So what do we do? Vậy thì chúng ta sẽ làm gì ạ? Cry. Khóc à? I'm just kidding. We don't cry. Chúng ta không khóc đúng không ạ? We use Unicity's products like Slim. Chúng ta sử dụng những cái sản phẩm của Unicity, ví dụ như là Slim. BioSlife Slim is the product to help support healthy blood glucose levels. Và cái sản phẩm BioSlife Slim thì được biết đến với một cái sản phẩm là hỗ trợ cho một cái hệ đường huyết khỏe mạnh. This product is listed in the physician's desk reference. Và cái sản phẩm này cũng được liệt kê ở trong PDI. It has a patented fiber matrix. Và với cái sản phẩm này thì cái ma trận chất xơ của cái sản phẩm này cũng được đăng ký bảo hộ độc quyền của chúng ta. Now, fiber is a molecule that is in love. That is... It's in love. It's in love with sugar. Ok, tức là anh ấy đang nói rằng là cái chất xơ ấy thì với lại đường ấy là giống như là yêu nhau ấy, lúc nào phải đi cùng với nhau. Fiber loves sugar. They're lovers. Cái gì ạ? Chất xơ thì lúc nào nó cũng yêu thích đường và lúc nào cũng gọi là muốn tìm đến. And whenever fiber sees a molecule of sugar, it has to go grab onto it because it loves it. Và mỗi một khi mà chất xơ ấy, nó nhìn thấy đường ấy thì nó sẽ tìm đủ mọi cách để nó chạy đến, nó tóm lấy. Bởi vì sao? Bởi vì nó rất là yêu. And the sugar tries to get away, but the fiber says, no, I love you, and it holds on to sugar and won't let it go. Và đường ấy thì cố gắng để tìm cách thoát ra, thế nhưng mà cái chất xơ thì nó cứ giữ chặt, nó bảo là không yêu quá cho nên là không để cho đi được. And the fiber says, I love you, sugar, I love you, I love you, I love you. Và lúc đó thì gì ạ? Chất xơ nói rằng là thôi đừng đi, bởi vì là tôi yêu quá cho nên là thôi đừng đi, ở lại đây. And we've developed a product with fiber that loves sugar better than any other fiber on the planet. Và chúng ta thì sản xuất ra một cái sản phẩm có cái chất xơ mà yêu đường nhiều hơn bất kỳ một cái chất xơ nào trên thế giới này. And we've shown in a clinical study with the University of Sydney. Và chúng ta chứng minh cái điều đó bằng một cái kiểm nghiệm lâm sàng của trường đại học Sydney. That when you take sugar into the body, đó là khi mà chúng ta dùng đường vào trong cơ thể của chúng ta. When you do that, glucose rises. That's this blue peak here. It rises, it peaks at 30 minutes and then goes down. Và thì chúng ta sẽ thấy rằng là đường nó tăng lên trong khoảng 30 phút, sau đấy thì nó giảm xuống. But when you take one serving of BioSlife Slim before eating a meal, thế nhưng khi mà chúng ta dùng một gói BioSlife Slim trước khi mà chúng ta ăn, the glucose levels go down significantly. Thì chúng ta sẽ nhìn thấy cái đường màu xanh mà anh vừa chỉ á, thì là cái glucose, tức là đường ấy, nó giảm xuống một cách rõ rệt.
And that's because the fiber in BioSlife Slim is holding on to sugar and not letting it get into the bloodstream. Và đó là cái lý do là vì sao ạ? Đó là bởi vì cái chất xơ ở trong Slim nó bó chặt lấy cái đường và nó không để cho cái đường gì ạ? Nó tăng cao lên. And when you reduce the amount of sugar in your bloodstream, magical things happen. Và khi mà chúng ta giảm được cái đường ở trong máu của chúng ta thì những cái điều kỳ diệu nó sẽ xảy ra. Magical things like reduced blood glucose levels. Và những cái điều kỳ diệu đấy nó giống như là gì? Ví dụ như là giảm đường huyết này. And rồi weight loss. Giảm cân. Because weight loss is a side effect of bringing our metabolism back into balance. Bởi vì sao ạ? Bởi vì chúng ta biết rằng là giảm cân nó là tác dụng phụ của cái việc chúng ta đưa cái hệ chuyển hóa của chúng ta về trạng thái cân bằng, phải không ạ? Now, when glucose levels go down, insulin also goes down. Và khi mà cái đường trong máu của chúng ta, đường huyết nó giảm xuống thì gì ạ? Tương đương như vậy insulin nó giảm xuống. And when you keep insulin low, the body can burn fat. Và khi mà insulin giảm ấy ạ, thì sao ạ? Cơ thể của chúng ta có thể đốt chất béo được. The body becomes a lean, mean, fat burning machine. Và cơ thể của chúng ta nó sẽ trở thành một cái cỗ máy đốt chất béo một cách hoàn toàn tự nhiên. These products are a metabolic health revolution. Và tất cả những cái sản phẩm này nó là có thể gọi rằng là một cái cuộc cách mạng về cái gì ạ? Sức khỏe chuyển hóa. Okay, so we've talked about the problem with high sugar in the diet. Vậy thì chúng ta vừa mới nói về cái vấn đề gọi là chế độ ăn quá nhiều đường trong khi mà chúng ta ăn, phải không ạ? What's the solution? Vậy thì cái giải pháp của nó là gì ạ? Slim. Slim. Okay. Now we have another problem. Bây giờ chúng ta lại có một cái vấn đề khác nữa. Unhealthy fat in Đó là our gì ạ? diet. Những các cái chất béo dư thừa, chất béo gọi là High fat. là quá béo, chất béo, cái chất mỡ ở bên ngoài mà trong cái quá trình chúng ta ăn những cái đồ ăn chế biến. And when we do that, we also have our cholesterol levels in our blood start to rise. Và khi mà chúng ta ăn những các cái chất như vậy vào thì cái cholesterol và cái gì ạ? Gọi là mỡ máu của chúng ta nó bắt đầu tăng. That's not a good thing. Đây có phải là một cái điều tốt không ạ? What's the solution? Vậy thì giải pháp của nó sẽ là gì? BioSlife C. Very good. Rất tốt ạ, chúng ta có sản phẩm BioSlife C. BioSlife C, a patented product. Và BioSlife C cũng là một cái sản phẩm được bảo hộ độc quyền. Listed in the physician's desk reference. Được liệt kê ở trong PDA. We hold 4 patents on BioSlife C. Và riêng cái sản phẩm BioSlife C này chúng ta có đến 4 cái bảo hộ độc quyền. The key ingredients are shown here. Và ở đây các bạn nhìn thấy những các cái thành phần chính của cái sản phẩm. We have fiber. Đó là gì ạ? Chúng ta cũng có fiber, tức là chất xơ. We have an ingredient called polycosanol from sugarcane. Và chúng ta cũng có một cái thành phần nữa gọi là polycosanol, tức là gì? Tìm thấy ở trong đường mía ấy. Phytosterols from plants. Rồi là gì ạ? Có cả phytosterol nữa. And other ingredients that combine together to support blood lipid levels. Và tất cả những cái thành phần đó nó kết hợp với nhau để giữ cho một cái hệ gì ạ? Một cái hệ máu, tức là mỡ máu của chúng ta cân bằng. And it does so through 4 unique mechanisms. Và nó làm cái điều đó thông qua 4 cái cơ chế rất là đơn giản. Clinical studies. Ở đây là những các cái nghiên cứu lâm sàng. We've run over 40 clinical studies on BioSlife C. Chúng ta có khoảng 40 cái kiểm nghiệm lâm sàng khác nhau chỉ trên cái sản phẩm BioSlife C này. And what we found are shown here. Ở đây là những cái thứ mà chúng ta tìm ra được từ cái kiểm nghiệm lâm sàng. After 8 weeks of taking BioSlife C, let's go back. Right here, total cholesterol goes down 8%. Chúng ta nhìn thấy rằng là tổng cholesterol nó giảm xuống khoảng 8%.
LDL goes down about 5% overall. Và chúng ta thấy rằng là LDL nó giảm xuống khoảng 4,8 gần 5%. 31% in high risk people. Và đối với những cái người mà gì ạ, béo ấy ạ, thì cái tỷ lệ đấy nó còn giảm hơn, giảm xuống đến khoảng 30%. HDL or good cholesterol goes up 8%. Và chúng ta nhìn thấy rằng là HDL tức là cái cholesterol tốt thì nó tăng lên khoảng 8,3%. Triglycerides go down about 6%. Triglyceride ạ, nó giảm xuống khoảng 6%. And the ratio of total cholesterol to HDL goes down as well. Và cái tổng của cái cholesterol nó cũng gì ạ, giảm xuống. And that's important because that ratio is one of the most important predictors of heart disease. Và cái điều đó nó quan trọng vì sao? Vì tất cả những cái tỷ lệ đấy nó là cái triệu chứng của cái bệnh tim mạch. So we see all of these dramatically changing using Bioslide C. Vậy thì các bạn nhìn thấy tất cả những các cái thay đổi vô cùng tuyệt vời này khi mà chúng ta sử dụng Bioslide C. We ran another clinical study in Guam. Chúng ta cũng có một cái kiểm nghiệm lâm sàng nữa ở Guam And saw the same thing. và cũng phát hiện ra cái điều tương tự. LDL cholesterol down Đó là gì ạ? LDL cholesterol giảm and HDL cholesterol up. và HDL cholesterol tức là cái cholesterol tốt thì gì ạ? Tăng lên. Even those taking statin medications still saw a decrease in LDL using Bioslide C. Và cái điều tuyệt vời là kể cả những người mà đang dùng các cái thuốc liên quan đến cái tim mạch thì cái chỉ số đấy nó cũng giảm. Now, in this clinical study, those who were taking statins were carefully monitored by their doctors. Và khi mà chúng ta sử dụng những cái kiểm nghiệm lâm sàng này thì chúng ta phải kết hợp một cách vô cùng chặt chẽ với bác sĩ của những cái bệnh nhân đó. Because remember, here at Unicity, we stand by the statement of the FDA. Bởi vì sao ạ? Bởi vì là các bạn biết rằng là những các cái sản phẩm của Unicity thì chúng ta phải được gì ạ? Được công nhận ở FDA đúng không ạ? Stating that anybody with a pre-existing medical condition should consult with their doctor before taking any supplement. Và chúng ta biết rằng là trong sản phẩm của chúng ta thì lúc nào cũng có một cái câu rằng là bất kỳ những ai có cái bệnh gì thì trước khi sử dụng sản phẩm phải gì ạ? Tư vấn của bác sĩ. So these products, Bioslide Slim and Bioslide C, Vậy thì hai cái sản phẩm này, sản phẩm Bioslide C và Bioslide Slim are your metabolic health insurance products. được gọi là sản phẩm bảo hiểm cho sức khỏe chuyển hóa của chúng ta. Now, why do we have insurance? Và tại sao mà chúng ta lại phải có bảo hiểm ạ? Why do we have insurance? Tại sao ạ? Safety, good. Ai đấy vừa trả lời rằng để cho an toàn. I mean, I'm a good driver. I don't need insurance. Và nhiều khi là gì ạ? Tôi là cái người lái xe mà tôi không cần phải bảo hiểm. Or, you know, my house is fine. It's a good house. I don't need insurance on my house. Hay là gì ạ? Nhà của tôi đẹp rồi, tôi nghĩ rằng nhà của tôi tốt rồi, tôi không cần bảo hiểm cho nhà của tôi. But you have insurance for safety, for protection. Nhưng mà chúng ta cần bảo hiểm để an toàn và gì ạ? Để bảo vệ. Because life happens. Bởi vì right? mọi thứ ở trên cuộc sống này không thể nào dự đoán được. So a lot of people say, well, I don't need to take your Bioslide products because I don't have high cholesterol or I don't have blood glucose problems. Và có thể là sẽ có rất nhiều người nói rằng là tôi không cần phải sử dụng sản phẩm Bioslide bởi vì tôi không có vấn đề về mỡ máu, không có vấn đề có đường huyết, không có vấn đề về cholesterol. What do you say to those people? Vậy thì các bạn nói gì với những người đấy? Congratulations. Well, we say to those people, good, you don't have those problems. Và chúng ta sẽ nói với những người đấy rằng là ok, tốt, các bạn chưa có những các cái vấn đề đó. ... Yet. Chưa chứ phải là gì ạ? Cho tức là gọi là chưa gặp thôi chứ không phải là không gặp. Okay, metabolic health insurance products. Vậy thì các bạn nhớ rằng đó là sản phẩm bảo vệ cho sức khỏe chuyển hóa của chúng ta, gọi là bảo hiểm cho sức khỏe chuyển hóa của chúng ta. That's why these products
need to be taken every day, every day, every day. Và đó là lý do tại sao cái sản phẩm này cần phải được sử dụng hàng ngày liên tục như thế. Not just once, Không phải chỉ là một thôi ạ, not just once in a while, cũng không phải là thỉnh thoảng sử dụng ạ, but every single day. mà nó phải là mỗi một ngày đều cần phải sử dụng. Just like you pay your insurance premium every month, we take these products every single day to support human metabolic health. Và nó cũng tương tự như cái việc là các bạn khi mua bảo hiểm thì các bạn cần phải chi trả bảo hiểm gì ạ? Hàng tháng, đúng không ạ? Vậy thì đây cũng là một cái sản phẩm mà mỗi một ngày các bạn cần phải sử dụng để nó bảo vệ cho cái sức khỏe chuyển hóa của các bạn. Does that make sense? Điều đấy có ý nghĩa gì với các bạn không ạ? Yes. All right, let's now talk about protein. Bây giờ chúng ta sẽ cùng chia sẻ thêm với nhau về protein, đúng không ạ? And let me give you another phrase or another maxim for nutrition. Và tôi sẽ chia sẻ với các bạn thêm một cái gọi là một cái đe dọa, một cái mối nguy khác nữa liên quan đến dinh dưỡng. If you want to be healthy, number one, we need to control carbs. Cái nếu như các bạn muốn khỏe mạnh thì cái điều đầu tiên đấy là chúng ta phải control carb, đúng không? Tức là phải kiểm soát cái carb, đúng không ạ? Calorie, đúng không ạ? Control carbohydrates. Và kiểm soát cái gì ạ? Cái đường, đúng không ạ? And what product helps to do that? Vậy thì cái sản phẩm nào giúp cho cái việc đó ạ? BioSlife Slim, very good. Và sản phẩm BioSlice Slim, đúng không ạ? Number two, Cái thứ hai ạ, you want to prioritize protein. nếu như các bạn mà muốn gọi là lựa chọn một cái loại protein nào đó, And what products help us to get good amounts of protein in our diet with low sugar? vậy thì cái sản phẩm nào là cái sản phẩm mà giúp chúng ta có đủ protein và đủ năng lượng nhưng mà lại gì ạ? Giảm đi và không có đường ạ? LC. Ok, Exactly. LC, đúng không ạ? Yeah. You guys are A students, A plus. Các anh ấy đang nói rằng các anh chị ở đây là sinh viên hạng A, You guys are so smart. Can't bởi trade vì các you. anh chị rất là thông minh ạ. So LC, high quality protein, 20 grams of protein per serving. Vậy thì LC nó là một dạng gọi là protein chất lượng cao. Vậy thì mỗi một cái gói, một cái serving đấy thì nó có protein như thế nào? And low sugar. Đó là gì ạ? Nó có chứa đầy đủ các protein nhưng mà lại ít đường ạ. Now, when it comes to protein, not all protein is the same. Vậy thì khi mà nói về protein ấy, thì tất cả những cái protein bình thường khác ấy, nó sẽ giống như là nhau, giống như nhau. You have high quality protein and you have low quality protein. Thì các bạn biết rằng là các bạn có những cái loại protein chất lượng cao, rồi các bạn cũng có những cái loại protein mà gì ạ? Thấp, tức là gọi là không có chất lượng. What's the difference? Vậy thì cái sự khác biệt của các cái loại đấy là gì ạ? Something called the amino acid score. Và ở đây nó có một cái tương tự gọi là chỉ số amino acid ạ. This amino acid score of a protein goes from 0 to 1. Và cái chỉ số đo của amino acid này nó được đánh giá theo cái mức độ từ 0 cho đến 1. 0 means that protein does nothing for human health. Và nếu như đánh cái chỉ số 0 có nghĩa rằng cái loại protein đấy nó chẳng có cái tác dụng gì đối với lại sức khỏe của con người cả. And 1 meaning that protein provides all of the amino acids and nutrients necessary for the body. Và nếu như được đánh số 1 có nghĩa là gì ạ? Cái loại protein đấy nó chứa tất cả những các cái amino acid và các cái dinh dưỡng thiết yếu nhất mà cơ thể của con người cần. The protein in our LC, Và với cái protein mà chúng ta cung cấp ở trong LC, the amino acid score, thì cái chỉ số amino acid 1.35. là 1.35. Oh, it's even greater than 1. Các bạn thấy không? Rất tuyệt vời, thậm chí là gì ạ? Còn lớn hơn cả 1, phải không ạ? That means when you take this product, it provides good amounts of protein and amino acids for metabolic health. Vậy thì điều đó có nghĩa là gì? Khi mà chúng ta sử dụng LC thì nó cung cấp tất cả những các cái loại protein
thiết yếu và các amino acid thiết yếu cho cái gì ạ? Cơ thể của chúng ta rồi. So protein is good for the body because it's a slow burning fuel. Vậy thì protein nó được coi rằng vô cùng quan trọng đối với cơ thể bởi vì nó giống như là một cái loại nhiên liệu đốt cháy chậm. It's like putting a log on the fire. Nó giống như cái việc là chúng ta vứt một cái khúc củi rất là to vào trong lửa cho nó cháy chậm. When you put wood on a fire, that wood burns bright and hot and lasts a long time. Và chúng ta thấy rằng khi mà chúng ta đặt một cái khúc củi khô mà to vào trong lửa, đúng không ạ? Thì nó cháy rất là chậm và nó cháy âm ỉ và nó giữ được một cái thời gian rất là lâu. What happens when you put paper into fire? Vậy thì khi mà chúng ta cho giấy vào trong lửa thì các bạn thấy thế nào ạ? Whoosh, it burns bright and then it dies, right? Thì nó cháy bùng lên một cái xong rồi gì ạ? Tắt ngay. And the fire will die, so you have to put another piece of paper. Vậy thì đó là gì ạ? Nếu chúng ta cho giấy vào lửa thì ngay lập tức nó cháy bùng lên, nó tắt và chúng ta lại phải cho tiếp tục một cái giấy khác vào để nó cháy, rồi tiếp tục một cái nữa. What if you wanted to have fire for 6 hours? Vậy thì nếu như mà chúng ta lại muốn mà lửa cháy tận 6 tiếng đồng hồ liền, Only using paper. mà chỉ có dùng giấy không thôi, How much paper would you need? các bạn nghĩ rằng chúng ta cần phải bao nhiêu giấy ạ để có thể giữ lửa cháy trong 6 tiếng ạ? Oh man, you have to bring a big truck full of paper, right? Tôi nghĩ rằng là có lẽ là phải cả một cái xe tải to chứ chắc đã đủ, phải không ạ? Paper in this analogy is like sugar and carbohydrates. Và trong cái ví dụ như thế này thì cái giấy ấy, đốt vào trong lửa nó giống như cái loại mà gọi là tinh bột hoặc là cái loại đường mà chúng ta ăn ngay vào trong cơ thể của chúng ta vậy. Carbohydrates burn quickly, making you hungry again. And so you need to eat more and more and more. Vậy thì khi mà các bạn ăn nhiều tinh bột ấy thì nó giống như cái việc là các bạn bỏ giấy vào trong lửa ấy, xong rồi nó cứ cháy và các bạn cần phải ăn nữa, ăn liên tục, nó làm cho cơ thể của các bạn đói và cảm thấy cần ăn liên tục. Sorry, I just get so excited. It's okay. Protein is like putting a log on the fire. If you want to have a fire for several hours, all you need are 2 or 3 big logs, and you're good. Và với cái protein này nó sẽ giống như cái việc là các bạn đặt một cái thanh củi to vào trong lửa, và nếu như các bạn cần thời gian lâu ấy thì các bạn đặt nhiều cái thanh củi như thế vào trong lửa thì các bạn sẽ giữ được nó lâu. So taking good amounts of protein allows us to go 4 or 5 hours between our meals. Vậy thì nếu như chúng ta dùng những cái protein tốt thì nó sẽ cho phép chúng ta giữ được năng lượng dài trong 4 trong 5 tiếng đồng hồ trước khi mà chúng ta cần phải nạp cái năng lượng mới, cái protein mới, đúng không ạ? And allows us to keep what we call our 4-4-12 rule for metabolic health. Và nó cho phép chúng ta giữ một cái quy tắc gọi là gì ạ? 4-4-12 cho cái hệ chuyển hóa của chúng ta, phải không ạ? Do we know 4-4-12? Các bạn có biết 4-4-12 không ạ? Yes. Okay, we won't talk about it then. Vitamins and minerals. Sorry. Back one. Yes. Lean Complete is packed with vitamins and minerals. Và đây chúng ta thấy rằng là LC được chứa các cả thành phần vitamin và khoáng chất vô cùng thiết yếu. So high protein and all the vitamins and minerals you need. Và nó chứa tất cả những các cái loại vitamin khoáng chất mà các bạn cần đủ cho cơ thể của mình rồi. It's also low on the glycemic load, low sugar. Và nó gì ạ? Ít đường ạ. Because of that, great fuel for the body. Và bởi vì cái lý do đó cho nên nó được coi là cái nhiên liệu tuyệt vời nhất cho cơ thể. So LC, preferred metabolic fuel for the body. Vậy thì chúng ta có thể gọi rằng LC là cái sản phẩm mà chứa năng lượng thiết yếu cho cái hệ chuyển hóa của cơ thể chúng ta. Okay, what about energy? Thế còn bây giờ nói về năng lượng thì sao ạ? Metabolic energy is one of the world's greatest needs today. Và chúng ta biết rằng là cái năng lượng cho hệ chuyển hóa được coi là một trong những cái nhu cầu lớn nhất trên thế giới hiện nay. We're always coming and going. We're going a million miles per hour doing things. Và chúng ta thấy rằng mỗi một ngày chúng ta phải đi rất là nhiều, đúng không ạ? Chúng ta chuyển từ chỗ này chỗ kia làm rất nhiều việc để gì ạ? Để duy trì. We get tired. Và nó khiến cho chúng ta trở nên mệt. Our bodies get run down. Rồi cơ thể của chúng ta gì ạ? Bị suy kiệt. And when we're tired and our bodies get run down, metabolism can suffer.
Và khi mà chúng ta mệt và cơ thể của chúng ta suy kiệt thì đó là lúc mà gì ạ? Hệ chuyển hóa của chúng ta cũng gặp vấn đề. So it would be great if we had a product Và nó sẽ rất là tuyệt vời nếu như chúng ta có một cái sản phẩm nào đó that could reach deep down into the cells and give us cellular energy. mà nó có thể đi sâu vào trong từng cái tế bào của chúng ta và tạo ra năng lượng cho từng những cái tế bào nhỏ đó trong cơ thể của chúng ta. Not energy from stimulants like caffeine that give rise and then crash, but prolonged, sustained energy. Và đây không phải là một cái loại năng lượng giống như là chúng ta vẫn thấy đó là gì, ví dụ như từ caffeine mà nó đi vào nó cung cấp năng lượng một cách rất là nhanh, xong rồi thì nó cũng hết một cách rất là nhanh, phải không ạ? That'd be great, right? Nó sẽ rất là tuyệt nếu chúng ta có một cái sản phẩm giống như tôi vừa mô tả, đúng không ạ? What product am I talking about? Các bạn có biết tôi đang nói về sản phẩm nào không ạ? Good job. Bioslide E. Vâng, tôi đang nói về sản phẩm Bioslide E, A premier product for health. một cái sản phẩm có thể gọi là tiên tiến cho cái sức khỏe. Contains the highest quality matcha green tea on the planet. Và chúng ta biết rằng cái sản phẩm này nó chứa cái trà xanh chất lượng tuyệt vời nhất trên thế giới. This product is listed in the physician's desk reference. Và nó cũng được liệt kê ở trong PDA. Now, matcha contains over 400 bioactive compounds. Chúng ta biết rằng là matcha thì nó chứa khoảng hơn 400 cái hoạt tính sinh học khác nhau. And in matcha, we have one special compound called EGCG. Và ở trong matcha thì có một cái hợp chất vô cùng đặc biệt mà nó được gọi là EGCG. Now, isn't that a beautiful chemical structure? Các bạn có nhìn thấy cái công thức hóa học này đẹp không ạ? Isn't this beautiful? Có đẹp không ạ? Doesn't that just make you happy looking at that? Các bạn hãy nhìn đi ạ, đây là cái công thức hóa học mà nó khiến cho các bạn vui vẻ đấy ạ. Well, maybe I'm just a geek, because I don't know, chemical structures make me happy. Tôi không biết đối với các bạn, bởi vì tôi là một nhà khoa học cho nên là cứ nhìn thấy công thức hóa học là nó khiến cho tôi cảm thấy vui. Okay, you're like, yeah, you are a geek. Okay, moving on. So EGCG has been shown to control gene expression, these switches in the body. Và các bạn biết rằng là cái EGCG nó cũng là một trong những các cái thành phần chính để nó kiểm soát cái gọi là tương tác ở trong cơ thể và nó bật các cái tương tác đấy trong cơ thể của chúng ta lên. When our metabolism is broken, the switches, the genes in the body that control energy become stuck and broken as well. Và chúng ta biết rằng là khi mà hệ chuyển hóa của chúng ta bị gọi là suy kiệt, đúng không ạ? Tức là nó không tốt thì tất cả những các cái liên kết gen và để tái tạo ra năng lượng trong cơ thể nó cũng sẽ bị phá vỡ. What can help to support or fix those switches? Vậy thì cái nào là cái mà có thể hỗ trợ để bật những các cái công tắc đấy lên, công tắc mà bị tắc, bị hỏng đấy lên? EGCG Đó is chính là one of the EGCG compounds that ạ. does that. Đó chính là EGCG. So it supports gene expression. Và đó gì ạ? Hỗ trợ cho cái liên kết gen. It helps, back one, it helps with gene expression related to metabolic syndrome, as this paper shows. Và ở đây là một cái nghiên cứu mà nó chỉ ra rằng nó hỗ trợ cho cái gì ạ? Hệ chuyển hóa của chúng ta. Đây là một cái nghiên cứu chỉ ra. We are the world leaders in the science of matcha. Và chúng ta là một công ty dẫn đầu thế giới về nghiên cứu khoa học của matcha. We have our Matcha Research Institute in Japan where we continue to study the bioactive compounds found in matcha. Và chúng ta hiện tại vẫn có cái viện nghiên cứu matcha ở Nhật Bản để nghiên cứu những các cái thành phần hoạt tính sinh học của cái sản phẩm matcha. And we look at new ways of how to grow matcha with different chemical composition to support metabolic health. Và chúng ta vẫn tiếp tục dựa vào cái viện nghiên cứu đó để tìm ra những cái phát triển và tìm ra những cái thành phần matcha mới mà nó có thể hỗ trợ cho cái hệ chuyển hóa của chúng ta được. Bioslide E contains B vitamins that help to support cellular energy. Và cái Bioslide E nó có chứa các vitamin nhóm B, nó hỗ trợ cho gì ạ? Cái sức khỏe của các cái tế bào. Like this paper shows. Đây là một cái nghiên cứu nữa. Now, why am I showing you these papers? Tại sao tôi lại chia sẻ với các bạn những các cái bài nghiên cứu này? Because I want you to read them and expect you to understand them? Bởi vì tôi hy vọng rằng các bạn sẽ đọc và hiểu hết những cái nghiên cứu này ạ. No. Không.
Although this is some pretty light bedtime reading if you want to. They're pretty cool. Và những cái này ấy, như những cái mà nếu như ai muốn đọc thì tôi cũng nghĩ rằng là nếu đọc được thì chắc là cũng hay đấy ạ. That's what I do. There's nothing like a good paper to read before you go to bed and send you off to dreamland, you know. Đấy là cái thứ mà giống như tôi là tôi đọc mỗi tối trước khi đi ngủ, xong rồi đọc như thế nó giúp mình gọi là đến cái vùng đất mơ ước. Just kidding. Tôi đùa thôi ạ. The reason I show these papers is so that you know we're not making this up. Và cái lý do tôi chỉ cho các bạn những các cái tờ nghiên cứu này đó là để chứng minh với các bạn rằng là chúng ta không chỉ nói như vậy. Everything we talk about here is mentioned in the scientific literature, either our research or someone else's. Và nó chứng minh một cái điều rằng tất cả những cái thứ mà tôi đang nói với các bạn nãy giờ nó được chứng nhận bằng các cái gì ạ? Bằng những các cái nghiên cứu hẳn hoi, và cho dù chúng ta nghiên cứu hay là ai đó nghiên cứu thì nó cũng là những cái thứ được công nhận. Another key ingredient, theanine. Và một cái thành phần nữa ở trong sản phẩm đó chính là theanine. Theanine is what we call an unnatural amino acid. Và cái theanine này thì được gọi, chúng ta gọi là một cái amino acid mà không tự nhiên. The body doesn't produce it naturally. Và cơ thể thì không thể sản sinh ra nó một cách tự nhiên được. But it's needed to help support the stress response and relaxation in the body. Thế nhưng nó lại giúp, nhưng mà cơ thể của chúng ta lại cần nó để có thể giải tỏa được stress. Like this paper shows, theanine is excellent at relaxation in the body. Và ở đây các bạn cũng nhìn thấy một cái nghiên cứu khác nữa chỉ ra cái tác dụng thư giãn của theanine. So not only does Biocyte E give us cellular energy, at the same time it helps us to relax and concentrate and focus as we go about our busy day. Và vậy thì cái sản phẩm Biocyte E này nó không chỉ có cái tác dụng là cung cấp các cái năng lượng cho các cái tế bào trong cơ thể của chúng ta, mà cùng một lúc khi chúng ta sử dụng thì nó có cái tác dụng giúp cho chúng ta có thể tập trung, giúp cho chúng ta có thể gì ạ? Thư giãn và giải tỏa được stress ạ. And to help reduce the stress response of life, as this paper shows. Và ở đây ạ, nó cái tác dụng của theanine với lại cái phản ứng của stress ạ. So one of the mistakes that we make is we compare Biocyte E to energy drinks. Vậy thì cái khi mà chúng ta nếu như so sánh cái sản phẩm Biocyte E của chúng ta với các cái loại đồ uống tăng lực thông thường khác ở ngoài. You know, a couple weeks ago, I was checking into a hotel at a Unicity event somewhere in the world. Các bạn biết rồi, tôi kể một cái câu chuyện như thế này. Cách đây vài tuần thì khi tôi tham dự một cái chương trình sự kiện của Unicity, khi tôi check in khách sạn. And I heard some Unicity people behind me, and they were talking to a new recruit. Và tôi nghe thấy ai đó là thành viên của Unicity chúng ta đang chia sẻ với một người mới. And they were saying, "Yeah, Biocyte E, it's a great energy drink." Và anh ấy chia sẻ rằng sản phẩm Biocyte E là một cái sản phẩm tăng năng lượng vô cùng tuyệt vời. Oh, that was offensive. It's not an energy drink. Và cái điều đấy khiến cho tôi cảm thấy rất là khó chịu, bởi vì sản phẩm của chúng ta nó không phải là một cái loại đồ uống tăng năng lượng. I stopped my check-in process at the hotel. I said, "Wait a second." Lúc đó thì tôi nói với cái người check-in khách sạn của tôi là đợi một tí. And I turned around and walked to those people. Rồi tôi đi ra và nói chuyện với hai cái người kia. And I said, "Hey, Biocyte E is not an energy drink." Và tôi nói với cái người đấy rằng là này, Biocyte E không phải là đồ uống tăng lực. What are the ingredients in energy drinks? Vậy tại sao mà nó lại không phải là đồ uống tăng lực? What? Caffeine, lots of caffeine. Cái gì mới là đồ uống tăng lực ạ? Là những cái đồ uống mà có nhiều caffeine. And? Và gì ạ? Sugar, tons Và of sugar. đường, đúng ạ, rất nhiều đường. And? Và gì nữa ạ? Water. Nước. Yeah. Đúng ạ. Caffeine, sugar, water, that's energy drink. Vậy thì những cái loại đồ uống tăng lực ấy bao gồm nó có chứa gì ạ? Đường, caffeine và gì ạ? Và nước, phải không ạ? Ba cái thứ đấy. Biocyte E is not an energy drink. Cho nên Biocyte E không phải là một cái loại đồ uống tăng lực. It's a cellular health drink. Nó là một cái loại đồ uống hỗ trợ cho tế bào. It feeds the cells. Nó gì ạ? Nuôi dưỡng tế bào. Through genome-pseudocial science. Thông qua những các cái gì ạ? And when you do Nghiên that, cứu khoa học liên quan đến gen. and when you do that,
energy is a natural result. Và khi mà các bạn làm như vậy thì năng lượng nó là một cái gọi là kết quả hoàn toàn tự nhiên của cái quá trình đó. The power plants of the cells are called mitochondria. Và cái gọi là gì ạ? Gọi là cái Ti thể. Power plant of the cell, yeah. vậy thì một cái loại gọi là nuôi dưỡng cho cái năng lượng đó nó được gọi là gì ạ? Ti thể. And bioslife allows the mitochondria to produce more energy for human Và health. BioSlide nó gì ạ? Giúp cho ti thể của chúng ta sản sinh ra nhiều cái năng lượng tự nhiên từ cơ thể của chúng ta hơn. So it's a metabolic health beverage. Vậy thì nó được gọi là một loại đồ uống gì ạ? Cho sức khỏe chuyển hóa. Smart metabolic energy. Một cái loại gì ạ? Đồ uống tăng, gọi là đồ uống tăng năng lượng thông minh. Does that make sense? Có hiểu không ạ? Okay, good. Dành một tràng pháo tay cho anh đi ạ. Now, with all of the millions of reactions that go on in the metabolism, Và với hàng gì ạ? Hàng triệu những cái phản ứng của cái hệ chuyển hóa trong cơ thể của chúng ta. a natural and healthy byproduct of all of this is inflammation. Và một cái quá trình hoàn toàn tự nhiên và gọi là khỏe mạnh của một cái cơ thể đó là gì ạ? Phải có những các cái phản ứng viêm diễn ra ở trong cơ thể. Normal inflammation is good. Những các cái loại phản ứng chống viêm bình thường trong cơ thể thì nó sẽ vô cùng tốt. It's how the body heals itself. Bởi vì sao? Bởi vì nó giúp cho cơ thể của chúng ta gọi là gắn kết những các cái tế bào. The problem is when inflammation gets to what we call a chronic or acute state. Và cái việc này nó chỉ xảy ra vấn đề khi mà cái hệ gọi là kháng viêm của chúng ta nó rơi vào trạng thái gọi là đột xuất hoặc là mãn tính, được chưa? Cấp tính hoặc là mãn tính, dùng cái từ cấp tính hoặc mãn tính ạ. When that happens, inflammation is out of control. Và khi mà xảy ra cái trạng thái đấy có nghĩa là gì ạ? Gọi là cái hệ kháng viêm của chúng ta ngoài kiểm soát. The genes or the chemical switches that control inflammation are stuck in the on position. Và cái gì ạ? Những các cái liên kết gen của trong cơ thể của chúng ta nó bị tắc ở ngay tại cái vị trí mà nó đang nằm đó. So we need a product that can help support and promote healthy inflammation in the body. Vậy thì chúng ta cần một cái sản phẩm mà gì hỗ trợ và nâng cao được cái sức khỏe của cái gì ạ? Những các cái phản ứng tương tác viêm của trong cơ thể của chúng ta. What product am I talking about? Tôi đang nói đến sản phẩm nào ạ? Có ai biết không ạ? Omega. Ah, good job. You guys Rất là tuyệt vời ạ. Chúng ta đang nói đến sản phẩm Omega Life 3. still 100% over here. Good job. Vẫn là những sinh viên HA ngồi ở đây ạ. Omega Life 3. Cái sản phẩm Omega Life 3, The active components of Omega Life 3 are two compounds called EPA and DHA. và hai cái thành phần chính của cái Omega Life 3 đó là EPA và DHA. And EPA and DHA produce compounds called resolvins that support inflammation. Và cái EPA và DHA này nó sản sinh ra những các cái hoạt chất mà nó giúp để gì ạ? Thúc đẩy cái sức khỏe của cái hệ kháng viêm, của hệ viêm, gọi là trao đổi kháng viêm ở trong cơ thể của chúng ta. So if you look in the scientific literature, you'll see that EPA and DHA support brain health. Và khi mà chúng ta tìm hiểu những các cái nghiên cứu khoa học thì chúng ta nhìn thấy rằng là EPA với DHA nó hỗ trợ cho sức khỏe của gì ạ? Não bộ, Joint health, sức khỏe của gì ạ? Hệ xương khớp, heart health, sức khỏe của tim mạch, eye health, sức khỏe của mắt, cognition, rồi là chức năng nhận thức, sport performance, rồi là gì ạ? Những các cái chức năng liên quan đến thể thao, childhood development, rồi là gì ạ? Kể cả phát triển năng lực của trẻ con, của trẻ em nữa, rồi là gì ạ? Trạng thái tinh thần and other things. và rất nhiều những cái thứ khác nữa. Omega 3 does a lot. Và cái sản phẩm Omega Life, Omega 3 nó có rất là nhiều cái tác dụng khác nhau.
And the reason why it does all of this is because of its ability to support healthy inflammation in the body. Và cái lý do mà chúng ta nói về cái sản phẩm này đó là vì nó có tác dụng hỗ trợ cho cái hệ kháng viêm ở trong cơ thể của chúng ta. And the reason why our product is so good at doing this is the quality of our product. Và cái lý do tại sao sản phẩm của chúng ta nó lại tốt đến mức như vậy đó là bởi vì chất lượng của sản phẩm. Our product is produced at the same facility as pharmaceutical grade omega-3. Và cái sản phẩm của chúng ta thì là gì ạ? Được sản xuất ở trong một cái quy trình vô cùng là nghiêm ngặt. The purity of omega-3 makes a big difference in its effect. Và cái nhân tố nào là đánh giá cái chất lượng của sản phẩm? Đó chính là cái độ tinh khiết của cái omega 3 ở trong sản phẩm. The omegas in Omega Life 3 are highly purified to remove impurities. Và cái gì ạ? Và cái omega 3 mà nằm trong cái sản phẩm của chúng ta là cái loại omega 3 mà tinh khiết nhất, được chiết lọc tinh khiết nhất. And when you remove impurities from your omega-3 and leave just EPA and DHA behind, the bioactivity of the product skyrockets. Và khi mà chúng ta biết rằng là trong cái quá trình chiết xuất chúng ta loại bỏ được những các cái thành phần gọi là không tinh khiết của cái omega 3 đi rồi thì chỉ còn lại DHA và EPA, đúng không ạ? Thì đó là cái sản phẩm mà giúp cho chúng ta có thể hỗ trợ cái hệ viêm nhiễm trong cơ thể của chúng ta tốt nhất. So a few years ago, I received a phone call from a professor at Columbia University. Và khoảng vài năm trước đây thì tôi nhận được một cái cuộc gọi của một cái người giáo sư của Đại học Columbia. And she said, I'm a professor at Columbia University and I study omega-3 and its effect on the brain. Và cái người giáo sư đấy thì nói rằng là tôi là một giáo sư của Đại học Columbia và tôi đang nghiên cứu cái tác dụng của sản phẩm omega 3 lên cái sức khỏe của não bộ. And she said, you don't know me, but I'm writing a grant to do a clinical study. Và bà ấy nói rằng là các anh thì có thể không biết tôi, nhưng tôi là cái người biết rất là nhiều về omega 3 và tôi đang làm những các cái kiểm nghiệm lâm sàng. And she said, I tried a bunch of omega-3 products for our study to figure out which one was the best. Và bà ấy nói rằng là chúng tôi đã thử một số loại omega 3 khác nhau ở trên thị trường để tìm ra cái loại omega nào có thể tốt nhất cho cái thử nghiệm của chúng tôi. And she said, someone gave me a bottle of your omega-3 and I tried it and it worked much better than any other omega-3. Và bà ấy nói rằng là có ai đó, một người bạn đã đưa cho tôi một cái lọ sản phẩm omega 3 của công ty anh và chúng tôi thử nghiệm thì chúng tôi phát hiện ra rằng cái sản phẩm omega đó có tác dụng tốt nhất đối với lại cái thử nghiệm của chúng tôi so với bất kỳ một cái sản phẩm omega nào khác. She said, why is that? Và bà ấy hỏi tôi rằng là lý do tại sao thế? I said it had to do with the purity of our product. Và tôi trả lời rằng đó chính là cái quá trình để tinh khiết cái sản phẩm trong sản phẩm của chúng tôi. And she said, can we collaborate? Và bà ấy hỏi tôi rằng thế chúng ta hợp tác với nhau được không? And I said, no. Tôi bảo, I said, yes, of course. đương nhiên là tôi sẽ phải bảo có, đúng không ạ? Sorry, jet lag. Yeah, so we collaborated on a paper here. Right. Yes, this paper. Vâng, và chúng ta đã hợp tác cùng với họ và đây là cái nghiên cứu ạ, cái chứng nhận của cái nghiên cứu đó. Now they were studying the ability of omega-3 to help in people who suffer from MDD or major depressive disorder. Và các bạn có biết rằng là bản thân cái nghiên cứu khoa học của omega nó cũng chứng minh rằng sản phẩm này nó có tác dụng đối với những người mà bị trầm cảm nữa. And they found that omega-3, our omega-3, was able to support a healthy mood state in these individuals. Và họ từ cái nghiên cứu đó thì họ cũng phát hiện ra rằng cái sản phẩm omega 3 của chúng ta nó có cái tác dụng cải thiện cái trạng thái tâm lý của con người nữa. This was published in a very good journal. We have 3 other studies that we're doing with them using our Omega Life 3 product. Và chúng ta có đến 3 cái kiểm nghiệm lâm sàng khác nhau mà chúng ta kết hợp với họ sử dụng cái sản phẩm omega 3 của chúng ta để thực hiện cái thử nghiệm đó. Okay,
Does that make sense about Omega Life 3? Cái điều đó về omega 3 có tuyệt vời không ạ? Okay. So one of the most important things today is anti-aging. Và chúng ta biết rằng là một trong những các cái điều thiết yếu và nhu cầu lớn nhất trên thế giới hiện nay đó là gì ạ? Chống lão hóa. We want to have more life in the years that we have. Chúng ta muốn rằng mình sẽ được gọi là, anh dùng cái từ more life, tức là được sống khỏe mạnh nhiều hơn cho những cái năm phía trước của cuộc đời mình, phải không ạ? There's a popular phrase that's going around in America called lifespan, increasing our lifespan. Đó, và có những cái khái niệm mà được truyền tai nhau ở Mỹ, đấy là cái việc là tiêu tốn cái cuộc đời theo cái cách sống như thế nào. You know, and billionaires at Google and other companies are spending lots of money trying to live longer and live healthier. Và chúng ta thấy rằng là có rất nhiều những cái tỷ phú hàng ngày lên Google để tìm hiểu xem là sống một cuộc sống khỏe mạnh hơn và lâu hơn bằng cách nào. But the fact of the matter is we all age. Và cái thực tế đấy là gì ạ? Tất cả chúng ta ai cũng bị lão hóa, phải không ạ? That happens to the best of us. Và tất cả chúng ta, hầu hết chúng ta ai cũng bị cái tình trạng đấy. But when you read the scientific literature, there are some things that you can do to prevent aging from going like this. Và rõ ràng là chúng ta có những cái nghiên cứu khoa học để chứng minh rằng là chúng ta có những các cái loại thành phần, những cái thực phẩm nào đấy mà giúp cho cái quá trình lão hóa nó không bị đi xuống quá nhanh, đúng chưa? Instead of going like this, it'd be great if we could do something more like this. Và giống như anh ấy vừa mô tả, đúng không ạ? Thay bằng cái việc nó lão hóa một cách nhanh chóng thì nó sẽ gì ạ? Từ từ mà lão hóa, chứ không lão hóa nhanh, đúng không ạ? Đằng nào cũng lão hóa nhưng mà lão hóa từ từ. So, Injuvenate SC is an amazing product that's been designed to support and promote healthy aging. Và cái sản phẩm Injuvenate của chúng ta là một cái sản phẩm được thiết kế để hỗ trợ cho cái quá trình gì ạ? Chống lão hóa một cách lành mạnh. Now, what are the symptoms of aging? Vậy thì những các cái gọi là triệu chứng của lão hóa nó là gì ạ? Fatigue. Đầu tiên là We're tired. Đầu tiên đấy là gì ạ? Đó là chúng ta sẽ dễ bị mệt mỏi, đúng không ạ? We don't sleep very well. Chúng ta không ngủ ngon. Our hormone levels start to get out of balance. Rồi là cái hormone, cái gọi là cái lượng hormone nó bắt đầu là gì ạ? Ngoài kiểm soát. Cognition, memory not quite as good. Rồi là gì ạ? Chức năng nhận thức của chúng ta cũng bắt đầu kém đi. And lean muscle mass. We start to lose muscle mass. Rồi And bắt đầu bone. là gì ạ? Cơ của chúng ta bắt đầu nhão ra và chảy xệ. When muscle mass goes, bone density. Và khi mà gì ạ? Cơ bị nhão và bị chảy xệ thì gì ạ? Xương khớp nó cũng gì ạ? Không được bảo vệ chắc nữa. So we wanted to design a product that can help support and address all of these factors of aging. Và từ những các cái nguyên nhân, những cái triệu chứng đó thì chúng tôi muốn thiết kế ra một cái sản phẩm mà nó có thể hỗ trợ cho toàn bộ các cái gọi là chữa các cái triệu chứng của cái lão hóa mà tôi vừa mới nói đó. And that, my dear friends, is what Injuvenate SC does. It's a premier anti-aging product. Và thưa các bạn, sản phẩm Injuvenate SC của chúng ta là một cái sản phẩm như vậy và nó đáp ứng tất cả những các cái nhu cầu để chống lão hóa cho cơ thể của các bạn. It has amino acids that provide energy, that help us to sleep better. Và nó cung cấp những các cái amino acid mà có thể giúp cho chúng ta gì ạ? Ngủ ngon hơn. And that help to promote muscle mass, muscle building. Rồi là gì ạ? Giúp để hỗ trợ cho cái quá trình gọi là sản xuất ra cơ. It has a traditional medicine plant from Peru called maca that can help support healthy hormone levels. Và nó chứa cái gì ạ? Cái maca. Đây là một cái loại gọi là cây tự nhiên từ Peru mà nó liên quan đến cái gì ạ? Cái hormone của cơ thể chúng ta. Another plant called Tribulus terrestrius helps support energy levels as well as vitality. Và ở đây cũng có một cái cây nữa, đó là cây tật lê. Nó giúp cho cái gì ạ? Thúc đẩy cái năng lượng và những các gọi là vitality, tức là gọi là
Who here has tried this product? Sorry. Vitality is, just energy. Và Mai Lan đang hỏi anh ấy giải thích kỹ của cái từ vitality nó là gì. Đó là khi mà sản sinh ra cái năng lượng khiến cho chúng ta trông khỏe mạnh, trông trẻ trung và trông gọi là xinh đẹp. Được chưa? Who here has tried this product? Ai ở đây đã sử dụng cái sản phẩm này rồi ạ? Okay. Wow. And you know, this is one of the most powerful filling products that we have. Và các bạn cũng khi các bạn sử dụng rồi thì các bạn biết rằng đây là một trong những các cái sản phẩm mạnh nhất mà Unicity chúng ta có, đúng không ạ? What a powerful business tool. There is no doubt in your mind that this product is effective and working. Và sẽ không có một cái sản phẩm nào khác mà chúng ta có thể nghi ngờ rằng nó sẽ có thể vượt được cái sản phẩm này trong cái gọi là cái công cụ kinh doanh. Nó là một cái công cụ kinh doanh vô cùng hữu hiệu của chúng ta. An amazing product. Một cái sản phẩm vô cùng tuyệt vời ạ. Now, we have a bunch of people that are using Injuvenate SC as a sort of pre-workout, in addition to anti-aging, that are having some really good success. Và cũng có một vài người thì họ sử dụng cái sản phẩm Rejuvenate SC này không phải với cái tác dụng là gì ạ, để chống lão hóa, mà là một cái sản phẩm để dùng trước khi mà họ luyện tập, và họ cũng thấy nó có tác dụng. But this product, premier product to promote healthy aging. Thế nhưng mà gì ạ, khi nói về cái sản phẩm này thì chúng ta coi nó là cái sản phẩm số 1 để gì ạ, chống lão hóa một cách lành mạnh. Who needs this product? Vậy thì ai là những người cần cái sản phẩm này ạ? Everyone, right? Tất cả mọi người, đúng không ạ? Great product, easy to talk about. Một cái sản phẩm vô cùng tuyệt vời và rất là dễ để chúng ta có thể nói chuyện. Okay, let's now talk about gut health. Và bây giờ chúng ta sẽ nói về sức khỏe của đường ruột. And you're going to hear us talking a lot about gut health in the near future. Và chắc chắn là trong tương lai các bạn sẽ được nghe rất nhiều những các cái chia sẻ về sức khỏe của đường ruột. Because as I mentioned, good metabolic health starts in the brain. Bởi vì giống như là tôi đã chia sẻ là gì ạ? Một cái hệ chuyển hóa khỏe mạnh nó bắt đầu từ gì ạ? Não, đúng không ạ? But just as important, or even more so, good metabolic health starts in the gut. Thế nhưng mà nó cũng quan trọng không kém, đó là cái hệ chuyển hóa khỏe mạnh nó được bắt đầu từ gì ạ? Cái hệ đường ruột của chúng ta. Did you know in your gut you have 10,000 species of bacteria? Các bạn có biết rằng là trong ruột của chúng ta có khoảng là gì ạ? 10.000 các loại vi khuẩn khác nhau sống ở trong đấy, không ạ? For every one human cell in our body, we have 10 bacterial cells. Và mỗi một cái cơ thể sống của chúng ta, một cái tế bào cơ thể sống của chúng ta, nó có khoảng 10.000 các cái tế bào vi khuẩn sống ở trong 10.000 vi khuẩn sống ở trong đấy ạ. If you collected all this bacteria and put it together, it would weigh the same as the brain, the human brain. Và các bạn có biết rằng nếu như chúng ta lấy hết các vi khuẩn sống trong cơ thể của chúng ta, đem cân nó lên thì nó sẽ có cân nặng bằng đúng cái não của chúng ta. Indeed, this collection of bacteria is often called the second brain. Và đó là lý do tại sao mà những các cái vi khuẩn đó, những các cái gọi là cái hệ vi khuẩn đó, nó được coi là cái não bộ thứ hai của cơ thể chúng ta. And is given the name of the microbiome. Và nó được có một cái tên gọi đó là microbiome. Now, at our global convention in Hong Kong, và các bạn đã biết rằng là trong chương trình Global Convention ở Hồng Kông, we launched the most innovative, novel microbiome supporting product yet. Và chúng ta đã gì ạ? Cho ra mắt một cái sản phẩm mà hỗ trợ cho cái hệ gì ạ? Microbiome của chúng ta rồi. Does anybody remember that? Có ai nhớ đó là sản phẩm nào ạ? Bio7, very Chính good. là Bio7, đúng không ạ? And you're going to hear a lot more about this freaking cool product. It's amazing. Và các bạn sẽ còn được nghe nhiều về 3 cái sản phẩm nữa cũng liên quan đến cái này, vô cùng tuyệt vời. Because there's a war that's going on between good and bad bacteria. Bởi vì chúng ta biết rằng là luôn luôn có một cái cuộc chiến giữa cái vi khuẩn xấu và vi khuẩn tốt. It's a land war. Và đó là cái cuộc chiến gì ạ? Để tranh giành đất,
Because there's only a certain amount of surface area in the gut. Bởi vì sao ạ? Bởi vì trong đường ruột ấy nó có những các cái nơi, những các vị trí mà gì ạ? Vi khuẩn luôn chiến đấu với nhau để giành cái vị trí đó. So if levels of good bacteria are increasing, bad bacteria must be going down. Vậy thì bởi vì chỉ có một cái chỗ đấy đất thôi, cho nên nếu mà gì ạ? Cái vi khuẩn xấu nó mà gia tăng thì vi khuẩn tốt nó gì ạ? Đương nhiên phải giảm. And if bad bacteria is going up, good bacteria must be going down. Và gì ạ? Ngược lại khi mà cái gì ạ? Vi khuẩn tốt mà tăng lên thì vi khuẩn xấu sẽ gì ạ? Không có đất sống. What influences this dynamic between good and bad bacteria? Vậy thì cái điều gì xảy ra trong cái cuộc chiến giữa vi khuẩn tốt và xấu này? Poor diet. Và cái gì nó hỗ trợ cho cái quá trình, cái gì gọi là nó ảnh hưởng đến quá trình đấy ạ? Đó là gì ạ? Dinh dưỡng nghèo nàn. Poor diet, bad bacteria. Và nếu như chúng ta có dinh dưỡng nghèo nàn thì gì ạ? Vi khuẩn xấu sẽ gia tăng. Stress, Rồi là nếu bị stress bad bacteria. thì vi khuẩn xấu nó cũng gia tăng. Lack of sleep, Rồi là bad bacteria. thiếu ngủ cũng khiến gia tăng vi khuẩn xấu. Antibiotic use, Gì ạ? antibiotics. Và gì ạ? Sử dụng những các cái sản phẩm thuốc gọi là chống trầm cảm nhiều quá cũng gì ạ? Khiến cho vi khuẩn xấu gia tăng. What gives us good bacteria? Vậy thì cái gì là cái mà có thể hỗ trợ cho cái vi khuẩn tốt? Probiotic. Bio 7. Bio 7. Bio 7. Bio Good 7. bacteria, superfood. Gọi là gì ạ? Gọi là siêu thực phẩm cho vi khuẩn tốt. That's the best. Oh look, she has it right there. Bio 7. Chị ấy đang dơ là chị có cái sản phẩm Bio 7 cầm tay. But until we have Bio 7, what are some things we can do to support gut health? Vậy thì nhưng cho đến khi mà chúng ta có được cái sản phẩm Bio 7, cái gì là cái mà chúng ta có thể hỗ trợ cho cái sức khỏe của hệ đường ruột này? Before we do that, I love this picture. Trước khi mà chúng ta nói thêm về cái điều đó thì tôi muốn chỉ cho các bạn xem cái bức ảnh này. Identical twins. Đây là hai chị em sinh đôi ạ. Their genes, genetics, same. Vì sinh đôi cho nên là cái gọi là gene của họ là gì ạ? Giống hệt nhau phải không ạ? Physiology, same. Rồi là gì ạ? Môi trường sống, cái gọi là sinh học giống nhau. What's the difference? Vậy thì cái gì khác biệt mà khiến cho một người gầy người béo? Unhealthy microbiome. Cái người béo là cái người mà có một cái hệ microbiome không khỏe mạnh. Healthy microbiome. Còn cái cô này là cô mà có một cái hệ microbiome khỏe mạnh. So, Nature's Tea is a great product. Vậy thì Nature's Tea là một cái sản phẩm tuyệt vời. A product that is a short-term use product that helps to push out bacteria. Đây là một cái sản phẩm mà sử dụng trong cái thời gian ngắn có thể gì ạ? Đẩy ra hết tất cả những các cái vi khuẩn trong cơ thể. It has ingredients like senna Nó có những các cái thành phần giống như là senna, and buckthorn bark rồi là cái cây blackthorn, and peppermint leaves. rồi là lá bạc hà. And these help to push out bad bacteria. Và tất cả những cái thành phần đấy nó giúp là gì ạ? Đẩy hết tất cả vi khuẩn ra ngoài. So they cause a laxative effect, they push out bad bacteria for a short amount of time, and they allow us to build our microbiome new again. Trong một cái khoảng thời gian ngắn khi mà nó thải các cái vi khuẩn ra ngoài cơ thể thì nó cho phép chúng ta là gì ạ? Có thể nuôi dưỡng những các cái vi khuẩn tốt thay thế vào đấy. So Nature's Tea, great product. This should be taken regularly, 3 to 4 times a year to cleanse the microbiome. Vậy thì cái sản phẩm Nature's Tea là một cái sản phẩm mà chúng ta cần phải sử dụng thường xuyên khoảng 3 đến 4 lần trong một năm để gì ạ? Giúp chúng ta cân bằng cái hệ microbiome trong cơ thể của chúng ta. Now, Life Fiber, another great product. Một cái sản phẩm tuyệt vời khác nữa đó là Life Fiber. Life Fiber is a daily use product. Và cái sản phẩm Life Fiber này là một cái sản phẩm mà phải dùng hàng ngày. So we cleanse and we push out the good and the bad bacteria Khi mà with chúng ta Nature's Tea. thải độc đúng không ạ? Bằng Nature's Tea thì chúng ta thải cùng lúc cả vi khuẩn tốt và xấu, đúng chưa ạ? And at that point, we want to start building good bacteria. Và khi chúng ta thải hết ra như vậy rồi, chúng ta gọi là dọn đất sạch sẽ rồi,
Thì đấy là khi mà chúng ta bắt đầu muốn nuôi dưỡng các vi khuẩn tốt, đúng chưa? And Bio7 is the best at doing this. Đương nhiên thì giống như tôi nói, Bio7 là cái sản phẩm tuyệt vời nhất để làm cái việc đó. Life fiber, though, is another great product in addition to Bio7 that can be used to feed good bacteria. Thế nhưng mà bên cạnh cái Bio7 thì Life Fiber nó cũng là một cái sản phẩm có thể nói là vô cùng tuyệt vời để nuôi dưỡng các cái vi khuẩn tốt. Life fiber contains a great fiber called psyllium husk fiber. Và cái Life Fiber thì nó có chứa một cái loại chất xơ mà vô cùng tuyệt vời, đấy là cái chất xơ từ vỏ bột hạt mã đề. The fibers in BioSlife are what we call soluble fibers. The BioSlife are soluble fibers, Yeah. meaning they are broken down by the body. In Life Fiber, it's insoluble fiber. It's not broken down in the body. Và anh ấy giải thích rằng là cái fiber mà chúng ta có ở trong BioSlife ấy, nó là một cái dạng fiber mà có thể gì ạ? Bị phá vỡ được chưa? Thế còn cái fiber ở trong này là một cái loại, ở trong cái leaf fiber này là cái fiber không phá vỡ được. Psyllium helps with digestive function. Và nó gì ạ? Nó giúp với các cái chức năng của cái hệ tiêu hóa. It can help with issues like diarrhea Nó có thể giúp với các cái chứng bệnh về tiêu chảy. and constipation. Rồi là kể cả những cái chứng bệnh về lão hóa, về táo bón. Here's a paper showing that. Và đây là một cái nghiên cứu chứng minh cho cái tác dụng của nó đối với lại tiêu chảy và táo bón. It has prebiotic fibers like inulin and citrus pectin. Và nó chứa rất là nhiều những các cái loại fiber khác nhau, để ví dụ như là gì ạ? Citric này, rồi inulin. Now the word prebiotic, what does that mean? Vậy thì cái từ gọi là prebiotic nó có nghĩa là gì ạ? Tức là tiền gọi là Prebiotic is a food that good bacteria like to eat. Và anh ấy nói rằng là cái prebiotic nó là một cái loại thức ăn mà cái vi khuẩn tốt nó thích ăn. So good bacteria like to eat fiber. Vậy thì cái vi khuẩn tốt nó thích ăn gì ạ? Đầu tiên là fiber. They like to eat inulin. Rồi là inulin. They like psyllium husk Rồi là fiber. psyllium. And the fibers and the polyphenols in Bio7, bacteria love that stuff. Và cái gì ạ? Cái fiber ở trong Bio7 thì đấy là những cái thứ mà gì ạ? Các cái vi khuẩn tốt nó vô cùng yêu thích ăn. But life fiber is a good bacteria superfood. Và tuy nhiên thì bên cạnh đó cái life fiber cũng là một cái loại siêu thực phẩm dành cho vi khuẩn tốt. It's a product that should be taken how often? Và đây là một cái sản phẩm mà các bạn biết rằng là phải dùng bao nhiêu lâu ạ? Every day. Mỗi một ngày phải không ạ? Every day, every day, every day. Mỗi một ngày đều phải dùng. Okay? There's power when we take our products every single day, as Mr. Bobby Kim mentioned. Và giống như là ông Bobby Kim đã tự nói lúc nãy ạ, sẽ có một cái sức mạnh cho các bạn khi các bạn có thể dùng cái sản phẩm của chúng ta mỗi một ngày. Now, last product Và that đây we're going to talk about today. một cái sản phẩm mà tôi chia sẻ nữa của ngày hôm nay. In addition to feeding the gut with fibers, what if we were to add good bacteria directly to the gut? Các bạn thấy rằng là nãy giờ chúng ta nói đến cái việc là nuôi dưỡng các vi khuẩn tốt ở trong cơ thể của chúng ta. Thế còn đối với cái việc mà cung cấp ngay các vi khuẩn tốt vào trong cơ thể ngay lập tức thì sao ạ? And we gave away the answer already. Probiotic, Thì the chúng product ta that đã does có that. một cái sản phẩm như vậy, đó là gì? Cung cấp ngay lập tức những vi khuẩn tốt cho cơ thể, đó chính là probiotic. Each time you take a probiotic, you are adding 5 billion live good bacterial cells to your body. Và mỗi một khi các bạn sử dụng gì ạ? Một cái gói probiotic này thì các bạn đã cung cấp 5 triệu cái loại vi khuẩn tốt khỏe mạnh khác nhau vào trong cái hệ tiêu hóa của các bạn. And when you do that,
how do you influence this war between good and bad bacteria? Và khi mà các bạn làm như vậy thì cái cuộc chiến giữa vi khuẩn tốt và vi khuẩn xấu sẽ xảy ra như thế nào ạ? Wow. When you had 5 billion good bacteria, that crowds out the bad bacteria. Và khi mà các bạn cho đến gần đấy những cái gì vi khuẩn tốt vào thì đương nhiên cái cuộc chiến đấy nó cái cán cân cân bằng nó sẽ gì ạ? Nhìn thấy rõ ngay phải không ạ? Okay, so this is a great product to support gut health. Vậy thì đây là một cái sản phẩm vô cùng tuyệt vời để hỗ trợ cho cái hệ tiêu hóa. What makes this product unique is our patented technology where we surround the good bacteria with healthy fat to prevent the bacteria from being destroyed by the stomach acid, the harsh conditions of the stomach. Và cái điều gì khiến cho cái sản phẩm này của chúng ta nó vô cùng khác biệt, đó là một cái công nghệ bọc bằng những các cái axit béo, nó khiến cho những cái vi khuẩn mà chứa trong cái sản phẩm này gọi là công nghệ viên nang siêu nhỏ, nó không bị những các cái dịch của dạ dày phá hủy trước khi nó đến được đường ruột. So when you take probiotic, all of these bacteria arrive to your gut alive. Và cái điều đó nó khiến cho khi các bạn sử dụng sản phẩm thì những các cái vi khuẩn tốt nó vào đến đường ruột và vẫn còn sống chứ không bị giết chết khi mà bởi vì cái dịch dạ dày khi mà nó đi qua dạ dày. Tuyệt vời không ạ? It's a delicious, easy to take product. Và đó là một cái sản phẩm rất là ngon và rất là dễ để có thể sử dụng. And probiotic perfectly matches one of our mantras when we formulate, which is convenience equals compliance. Và một trong những cái điều mà khiến cho cái sản phẩm này của chúng ta đạt được cái mục tiêu khi chúng ta cho ra đời cái sản phẩm này đó là gì ạ? Đó là nó dễ sử dụng thì tương đương với cái việc gì ạ? Thuận tiện, phải không ạ? Okay, so what if I just want to lose weight? I just want to lose weight. Vậy thì cái chuyện gì xảy ra nếu như mà tôi muốn giảm cân ạ? Giảm cân đúng không ạ? Một cái công cuộc vô cùng là mệt mỏi. What product should I take? Sản phẩm nào tôi nên dùng ạ? Life Slim? Slim, Unimate? Unimate, Sinh, Bio 7, yeah. Bio 7, anh Tâm nói. Bio Bio okay, yes. Nature Free Life Fiber. All of our products. Tất cả các sản phẩm đó đúng không ạ? It's a system, right? Bởi vì sao? Đó là một cái hệ thống. That's why you need to take all of our products. Đó là- It's a side effect. Đó là lý do tại sao chúng ta sử dụng tất cả những cái sản phẩm đó thì cái việc giảm cân nó là tác dụng phụ. And we provide the best metabolic health system on the planet. Và chúng ta cung cấp một cái gọi là hệ thống gọi là chuyển hóa tuyệt vời nhất trên thế giới này, những cái sản phẩm hỗ trợ cái hệ thống chuyển hóa tuyệt vời nhất trên thế giới này. Oh, I forgot we have one more product. Tôi Then quên we're còn một going sản to phẩm talk nữa, tôi nói about tiếp real được quick. không? What product do we have that helps to purify the blood and support blood health? Cái sản phẩm nào là cái sản phẩm mà chúng ta sử dụng để là tinh lọc máu của chúng ta và hỗ trợ chuyển máu của chúng ta? Super chlorophyll. Wow, Đúng good rồi, job. super chlorophyll đúng không ạ? Because pollution disrupts metabolic balance. Bởi vì chúng ta biết rằng là ô nhiễm nó làm mất cân bằng hệ chuyển hóa. In pollution, we have compounds called PAHs. Và trong cái ô nhiễm ý, nó có một cái thành phần nó được gọi là PAHs đấy. PAH. And these PAHs can go into the DNA of our cells and cause damage. Và những các cái thành phần gọi là PAH này nó đi vào trong DNA của chúng ta và nó gây phá hủy DNA. So in our blood, we have PAHs going in our blood all the time. Và trong máu của chúng ta thì chúng ta bắt gặp cái việc là PHA này nó đi vào trong máu của chúng ta liên tục. Now, chlorophyll helps to bind these PAHs and prevent them from going into the cells. Và cái tác dụng của diệp lục là gì ạ? Đó là nó kết hợp, nó liên kết với lại các cái PHA này và nó ngăn chặn những các cái PHA này đi vào trong máu của chúng ta.
And that's what this molecule does. Sodium copper chlorophyllin. It binds to the pollutants in the bloodstream and prevents them from going into the cells. Và đây là cái công thức hóa học của cái chlorophyll mà nó gì kết hợp với lại cái PHA lúc nãy mà tôi nói để ngăn chặn cái PHA nó xâm nhập vào trong các cái tế bào của cơ thể chúng ta. That's what this paper says. Và đây là những cái thứ mà về nghiên cứu hẳn hoi. And this paper. Và đây cũng một cái nghiên cứu nữa. And if we had time, I could show you 70 more papers like this. Và nếu như chúng ta có thời gian thì tôi có thể chiếu cho các bạn xem khoảng 70 cái nghiên cứu như thế này. There's also great literature about chlorophyllin and its ability to help accelerate and promote and support wound healing. Và cũng có những các cái nghiên cứu khoa học để chứng minh cái tác dụng của chlorophyll có thể giúp hỗ trợ và thúc đẩy cái quá trình làm lành vết thương trong cơ thể của chúng ta nữa. So when you remove these PAHs from the bloodstream, the blood at the site of a wound can cause it to heal more quickly and promote healing. Vậy thì khi mà trong cái cơ thể của chúng ta mà chúng ta có sử dụng chlorophyll ấy, thì nếu như cơ thể của chúng ta mà bị thương này hoặc là trong cái quá trình tương tác của cơ thể nó gây ra những cái tổn thương thì cái chlorophyll này nó giúp cho cái quá trình thúc đẩy làm lành cái vết thương nó được nhanh hơn. Chlorophyllin is a great antioxidant. Và nó cũng là một cái gọi là siêu lợi pháp chống lão hóa. So chlorophyll is a blood cleanse. Vậy thì nói đơn giản rằng là diệp lục nó là một cái gọi là thải độc máu, một cái sản phẩm giúp thải độc máu. It supports blood health. Nó hỗ trợ để chúng ta có một cái hệ máu gọi là huyết khỏe mạnh. And healthy blood equals healthy metabolism. Và chúng ta biết rằng là máu khỏe thì tương đương với gì ạ? Hệ chuyển hóa khỏe mạnh thôi. So my friends, I hope today that I've shown you some solutions to help give us power. Và vậy thì thưa các bạn, ngày hôm nay tôi mong muốn rằng tôi đã cung cấp cho các bạn một cái giải pháp để các bạn có thể thấy được cái sức mạnh của nó. We at Unicity are the world leaders in the science of human metabolic health. Và chúng ta Unicity là nhà tiên phong dẫn đầu thế giới trong cái sức khỏe chuyển hóa của con We have products that can bring our metabolism back into balance. Và chúng ta có những sản phẩm có thể giúp cho cái hệ chuyển hóa của chúng ta trở về trạng thái cân bằng. These are products that are exclusive to Unicity. Và đây là những cái sản phẩm mà vô cùng tuyệt vời và khác biệt của Unicity. They're patented. Nó được bảo hộ độc quyền. They're listed in the PDR. Được liệt kê trong PDR. They have clinical studies behind them. Và có những các cái kiểm nghiệm lâm sàng ở đằng sau. They've been published in peer-reviewed papers. Và được gọi là public, tức là được chứng nhận ở trên rất là nhiều những các cái tạp chí nghiên cứu. And they have been used by millions of people in supporting human metabolic health. Và nó được sử dụng bởi hàng triệu người khác nhau trên thế giới với cái mong muốn hỗ trợ cho cái hệ chuyển hóa của họ. These products help to bridge the gap and to get us to our best self. Và đây là những cái sản phẩm mà hỗ trợ để gắn kết và xây một cái cầu nối giữa cái thực trạng của chúng ta với lại cái sức khỏe tuyệt vời nhất mà chúng ta mong muốn có. And with these products, we can move forward in helping to change the world. Và với những cái sản phẩm này chúng ta có thể mạnh dạn tiến ra ngoài kia và thay đổi thế giới. That's our mission here at Unicity and Unicity Science. Và đó là cái sứ mệnh của Unicity cũng như là nền tảng khoa học của Unicity. And thank you, my friends, for your example, for your hard work, and for all you do. Và xin cảm ơn tất cả các bạn về cái tinh thần của các bạn, năng lượng